목회자들은 계속 은혜와 진리를 가르친 자들입니다. Một người trong bài là những người phải liên tục dạy dỗ về ân điển và chân lý. 그래서 목회하면서 하나님이 함께서 여러가지 은사를 주시기도 하고 능력을 주시기도 하고 병도 치료받고 귀신도 떠나가고 여러 가지 현상이 나타날 것입니다. Dạ, có như vậy thì trong chức vụ hầu việc Chúa trang bày của chúng ta, Đức Chúa Trời mới ban chúng ta những ân tứ chữa lành, đuổi quỷ, những quyền năng phép lạ. 근데 미국에도 이래 큰 교회들 가보면은 계속 어떤 계속 표정, 그래서 예배 자체가 능력하는 그런 걸로 계속 하는 교회가 있어요. 미국 이런 곳에. 그다음 성령 역사에 따라 막 웃고 계속 시대 웃고 그다음 계속 기시래 하고 이익하고 계속 은사와 능력의 현장이 그게 그 모든 목회 현장이 항상 그런 거야. Yeah. Khi mà đi qua những hội thánh ở bên Mỹ á, có những hội thánh là mình vào trong hội thánh là liên tục mình thấy được những cái biểu hiện của cái việc là người ta đầy dạy thánh linh, người ta đầy dạy ân tứ, người ta có thể cười, có thể khóc hay là những cái phản ứng mà quyền năng phép lạ xảy ra. 한국에 보니까 예배 시간마다 그들이 막 웃는 게 이제 성령이 역사에서. Dạ, có nhiều người là bởi công tác thánh linh Chúa cảm động, có nhiều người họ sẽ cười ha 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 ha. 그래서 지도자들이 교회의 어떤 그런 현상에 그걸 계속하기만 계속 속게 됩니다. Dạ, cho nên một trong những nhiệm vụ của người hầu vị Chúa, người trang bày là phải làm cho hội thánh của chúng ta có những cái hiện tượng thánh linh được xuống như vậy. 모든 것의 본질적인 목적은 mục đích và bản chất của mọi việc 내가 분방과 가르쳐 지켜나라. là dạy họ giữ mọi điều mà ta truyền cho các người. 은혜와 진리. Ân điển và chân lý. 그 두 개를 가르치고 그 내용을 계속 순종해야 됩니다. Chúng ta phải liên tục dạy hai cái điều này và giúp cho tín đồ làm theo hai điều này. 그래서 예수님을 부르게 전도, 영혼 구원시키는 것. Và đi ra ngoài nói về Chúa Giêsu. 교회가 자기들이 모여서 맨날 뜨겁게 찬송하고 귀신도 늘 그 사람들이 늘 끄집한데 그 표적을 통해서 마이가 역사한다. Dạ, nếu như mà hội thánh chỉ ngồi lại với nhau hát ngợi khen thờ phượng với nhau rồi tự nhau đuổi quỷ chữa lành cho nhau rồi ma quỷ xuất ra xuất vô cái thứ, nếu mà cái đó là ma quỷ nó thích lắm, tại vì mình không có đạt được mục đích đi ra bên ngoài. 가장 중요한 주님의 유언과는 전혀 상관없습니다. Tức là họ làm những cái chuyện không có liên quan gì tới cái lời di ngôn của Chúa Giêsu cả. 주님의 유언은 영혼 구원시킵니다. Di ngôn của Chúa Giêsu là đi làm chứng cho muôn dân. 아멘. 그래서 초대 교회는 교회 안에서 그런 게 없었습니다. Cho nên trong hội thánh đầu tiên, ở trong hội thánh không có mấy cái thứ đó. 오늘날처럼 교회 안에서 자기들이 충만하고 기도하고 만날 자기들이 그거 없었습니다. Dạ, không có cái chuyện mà vô rồi có thể hiện mà mình đầy dạy thánh linh rồi cười khóc khóc rồi nói lên nói xuống rồi xuất quỷ nhập quỷ cái gì không có. 그럼 모이면은 성찬식이었어요. Mà là mỗi lần họ nhóm lại họ sẽ bẻ bánh tiệc thánh với nhau. 예수께서 살 찢고 피 흘려서 우리 생명 주셨다. Dạ, sứ mạng Chúa ban cho mình thông qua cái việc Chúa tan nát thân thể và đổ huyết ra. 그 은혜를 다시 한번 더 기억합니다. Dạ, nhắc nhau nhớ lại ân điển đó. 진리는 나가서 순종하는 것이다. Chân lý là chúng ta đi ra và vâng theo lời Chúa. 그래서 계속 기도하고 Và ở nhà thì tiếp tục cầu nguyện. 전다 나가서 진리에 순종 예수 증거했습니다. Sau đó chân lý là gì? Mình phải đi ra và nói về Chúa Giêsu. 그때 전도할 때 따르는 표적. Thì những cái phép lạ nó sẽ kèm theo khi chúng ta đi ra chứng đạo. 구원의 복음을 확실히 증가하는데 표적이. Những cái phép lạ đó nó kèm theo để làm dấu chứng cho cái sự cứu rỗi. 열매는 영혼 구원으로 나타나. Và bông trái sẽ thể hiện qua cái việc cứu rỗi linh hồn. 아멘. 그래서 지금 많은 교회들이 계속 교회 안에서 막. Nhưng mà ngày nay có rất là nhiều hội thánh chỉ tập trung với nhau lại rồi tự hội thánh vui với nhau thôi. 그래서 초대 교회를 모델로 삼아야 됩니다. Cho nên phải lấy hội thánh đầu tiên làm hình mẫu cho mình. 무조건 영혼 구원시켜야 됩니다. Bắt buộc nhất định phải làm công tác cứu rỗi linh hồn. 아멘. 그래서 모든 표적은 영혼 구원시키는 보험을 확실히 증가해서 주는 것입니다. Còn những phép lạ nó kèm theo để làm
làm gì để làm một cái sự xác chứng cho công tác cứu rỗi linh hồn của chúng ta. 그래서 은사를 사용해서 돈을 번다 이건 원수는 지금. Cho nên là sử dụng ân tứ Chúa ban cho để kiếm tiền, đây là một việc rất là không tốt. 저 세상에 무당들만 예수라는 이름을 빚내서 무당들이나 하는 짓을 하고 있대요. Đó là việc mà những phù thủy, những thầy bói, thầy cúng ở ngoài đời họ làm. 그들의 목적이 뭡니까? Mục đích của họ là gì? Họ lên đầu, họ nhảy múa, họ lăn lộn để làm gì? 얼마 돈 받고. Để nhận tiền, người ta trả tiền cho chuyện đó. 우리는 오직 예수 증거를 위해서. Nhưng mà chúng ta hướng đến cái việc làm chứng về Chúa Giêsu. 그래서 영혼 구원하는 전도 현장에서 따는 표적 그것이 정확한 표적입니다. Dạ, cho nên chỉ những phép lạ nào xuất hiện tại cái nơi mà chúng ta làm chứng về Chúa Giêsu thì phép lạ đó mới là chính xác. 제가 목회하면서 한번 실패한 적이 있습니다. Khi mà trong công tác trang bày thượng hầu vị Chúa của tôi có một lần tôi thất bại. 교회에서 기도하고 Ở hội thánh cũng cầu nguyện, 그렇게 찬송하고 rồi gọi khen Chúa. 맨날 교회에서 기 쫓고 Và ngày nào cũng đuổi quỷ trong hội thánh. 맨날 병 못 치고 Ngày nào cũng cầu nguyện chữa lành. 그 다음 주 또 매일 그 사람들이야. Xong rồi cũng bấy nhiêu người đó. 또 귀신 또 기 쫓고 Xong lại đuổi quỷ, xong lại cái đuổi quỷ. 또 그렇게 기도하고 Xong lại cầu nguyện. 내가 1년 동안 극하다 망했어. Tôi làm đúng 1 năm cái thất bại tại đây. 그래서 여러분들은 그래서 나가서 전도 현장에서 다른 표적을 경험하라. Cho nên tôi mong là quý vị kinh nghiệm được rằng phép lạ là thứ sẽ kèm theo ngay tại cái nơi mà chúng ta đang nói về Chúa Giêsu. 그래서 전도 현장에서 그 표적 열매가 있습니다. Và những phép lạ kèm theo trong quá trình chúng ta nói về Chúa Giêsu nó sẽ có cái bông trái. 중국에서 전도 집회를 할 때에 Khi mà tổ chức những chương trình hội linh ở Trung Quốc, 그때 항상 하나님의 표적을 주셨습니다. lúc đó luôn lúc nào Chúa cũng sẽ ban cho những phép lạ, đấy là những phép lạ. 심장 결석 돌 이거다 소변을 막 오줌서 막 떨어지고. Có những người là bị sỏi thận á, mà ngay tại chỗ đó được chữa lành, họ đi tiểu ra một viên thận to luôn, vi sỏi to luôn. 이 허리에서 힘 빼고 막 할렐루야 뛰고 춤추고. Có những người bị đau lưng là nhảy múa cho Chúa luôn. 그때는 많은 사람들이 불신자들. Mà trong đó có rất nhiều người là những người không tin Chúa. 그래서 교회를 오고. Họ nhìn thấy và bắt đầu họ đến hội thánh. 그래서 초대교회는 교회 안에서는 성사식하고 뜨겁게 기도하고. Cho nên hội thánh đầu tiên là gì? Dự tiệc thánh với nhau, cầu nguyện nóng cháy với nhau. 그러다 그들 나가서 전도했어. Sau đó đi ra và nói về chứng đạo. 아멘. 성경대로 해야 됩니다. Chúng ta phải làm cho đúng kinh thánh. 그래서 전도하라고 교회 안에서만 막 하면 원수가 그걸 압니다. Dạ, chứ còn mình không đi chứng đạo, mình cứ ngồi hoài trong hội thánh mà quỷ nó biết. 그 원수가 막 거짓 표적을 가리키니. Và nó sẽ khiến cho mình đi theo những cái phép lạ giả dối. 계속 반복돼 그렇게. Cứ lặp đi lặp lại trong cái vòng tròn trong hội thánh. 교회는 서서히 무너지. Và hội thánh sẽ dần dần lụi tàn. 이제 지도자들 이게 다 터득됩니까 지금? Quý vị là người lãnh đạo, quý vị có nhận thức được chỗ này không ạ? 저는 그걸 몰라서 옛날에 20대 후반에 그래요. Hồi mà tôi 20 mấy tuổi, gần 30 tuổi tôi không biết chuyện này, cho nên tôi cứ ở trong hội thánh, cứ vui vẻ trong hội thánh hoài. 실패한 적이 Cho 있어요. nên tôi thất bại rồi. 성경에 보면은 아담에 깊이 잠들어서 갈비뼈를 빼가지고 하울을 만들었어. Ở trong kinh thánh chưa mình biết là Đức Chúa Trời làm cho Adam ngủ mê và Ngài lấy một cái xương sườn của Adam để tạo nên Eva. 첫사람 아담 얘기는 누구 얘기를 하려고 하는가요? 첫사람 아담 얘기는 누구 이야기야? Câu chuyện về Adam là câu chuyện về ai? 예수. 성경 전체가 다 예수. Toàn bộ kinh thánh là về Giêsu. 첫사람 아담 이야기는 둘째 아담 예수 이야기예요. Và câu chuyện của Adam thứ nhất chính là để nói về Chúa Giêsu là Adam thứ hai. 성경의 빛은 참빛 예수 이야기. Khi mà Đức Chúa Trời tạo nên sự sáng là để nói về Chúa Giêsu là sự sáng thật. 그래서 아담을 깊이 잠들게 하고 갈비뼈를 빼가 만들었대요. Cho nên là Kinh Thánh nói là Ngài làm cho Adam ngủ mê và lấy xương sườn tạo nên Eva.
거기 아담이 아무리 깊이 잠들어도 갈갈 때 뛰는데 안 깰 사람 누가 있어? Dạ, quý vị ơi, bây giờ mình có ngủ mê mấy đi nữa mà người ta lấy cái xương sườn của mình mà hôm nay không tỉnh ta. 술체가 자도 갈비 때 자르면 다 일났대. Dạ, bây giờ có uống rượu nhậu xỉn rồi ngủ đi nữa, ngủ say đi nữa, người ta lấy cái xương sườn của mình cũng phải biết chứ. 그래서 성경에 하나님의 눈에는 사람 눈에는 죽었다. 근데 하나님 눈에는 잠다. Dạ, nhưng mà trong cái thánh có rất là nhiều chỗ mình để ý không, con người trong mắt con người của mình là người đó chết rồi, nhưng Chúa nói gì? Họ ngủ thôi. 나사로가 죽었다. 잔다. Mọi người đều nói là Lazarus chết rồi, Chúa nói gì ạ? Không, nó ngủ thôi. 사람 눈에 죽은 것은 하나님 눈에 자는 겁니다. Dạ, trong mắt của con người mà là chết á, thì trong mắt của Chúa chỉ là ngủ thôi. 여기는 아담이 깊이 잠들었다는 하나님의 방법으로 마치 잠깐 죽인 겁니다. Dạ, và ở đây cái hình ảnh mà cái thánh nói là Adam ngủ mê á, là Chúa dùng cái phương pháp gây mê của Chúa để cho Adam tạm thời chết luôn. 그러면 이런 거 이렇게 부드러운 살을띠가 만들면 좀 수월하겠네. 갈비뼈 갖다 뼈에 살을 만들 얼마나 힘들겠어. Và tại sao Chúa lại không lấy một cái phần thịt nó mềm mềm này là lấy ra dễ nặng? Tại sao Chúa phải lấy cái xương sườn làm nó khó vậy? 그왜 그 갈비뼈를 띠가 주고 만들었겠어? Tại sao Chúa lại chọn một cái xương sườn, một trong những cái xương sườn của Adam? 생명이 어디 있습니까? 생명이 Sự sống nằm ở đâu ạ? 피에 있습니다. Máu. Sự sống nó nằm ở trong máu. 생명은 피에 있습니다. Dạ, sự sống của con người mình nằm ở trong máu. 오늘 우리는 예수 피로 생명을 얻었어요. Dạ, chúng ta là những người nhận sự sống bởi huyết của Chúa Giêsu. 할렐루야. 예수께서 피 흘려 죽으심으로 우리가 살게 된 겁니다. Bởi vì Chúa Giêsu đã đổ huyết ra và chết thì chúng ta mới được sống. 그래서 하나님이 우리를 낳았다. 예수 그리스도 우리를 낳았다. 태어나겠다. 그렇게 Cho nên trong cái thánh có một cái cách nói đó là Chúa Giêsu ngày sinh chúng ta ra, ngày đẻ chúng ta ra. 우리 영혼의 생명이 예수 피에서 우리가 나왔습니다. Bởi vì cái sự sống đời đời của chúng ta là ra từ huyết của Chúa Giêsu. 그래서 우리 영혼, 우리 사는 영혼은 영의 피 예수에서 나온 겁니다. Cho nên linh hồn của chúng ta là ra từ huyết của Chúa Giêsu. 예수가 피 흘렸지만 그 흙이 육체된 게 아니고 말씀 영이 육신된 겁니다. Dạ, và khi mà Chúa Giêsu ngài trở nên xác thịt đó, không phải ngài là ngôi lời trở nên xác thịt. 피 흘리면서는 죄 사함이 Cái 없다. đó nói là không có sự đổ huyết thì không có sự tha tội. 영은 피를 흘릴 수 없습니다. Mà linh á thì không có đổ huyết được. 피 흘리기 위해서 영이 육신이 있고 Để có thể đổ huyết vì chúng ta, Chúa Giêsu phải mặc lấy thân xác. 그 피가 죄를 사하고 Và chính dòng huyết đó đã tha tội. 그 피에 생명이 있습니다. Và trong dòng huyết đó đem đến sự sống cho chúng ta. 우리가 지옥 갈 때는 영이 죽은 죄입니다. Dạ, khi mà chúng ta chết đi xuống địa ngục á, thì cái tội là tội của phần linh. 그래서 구약시대 짐승의 피는 육체의 피입니다. Cho nên còn huyết của con sinh tế ở trong cựu ước á, là huyết của xác thịt. 그 짐승의 피는 그 당시 인간이 육체가 저지른 죄만 없이 할 뿐. Mà máu của con sinh tế trong cựu ước á, nó chỉ tha thứ cho tội về xác thịt của con người chúng ta thôi. 그 구약 때 짐승의 피는 양심의 죄를 해결하지 못했습니다. Và cả huyết của con sinh tế trong cựu ước không thể nào giải quyết được cái tội trong lương tâm của mình. 오직 육체의 피는 육체의 죄만 해결했어요. Và máu của thân thể của con sinh tế chỉ giải quyết được tội lỗi thân thể của chúng ta, về thân xác của chúng ta thôi. 그 예수는 영이 육신되어 오신 겁니다. Nhưng mà Chúa Giêsu là thần, là linh và ngài trở thành xác thịt. 그래서 그 피는 우리 영의 죄를 해결하는 것입니다. Cho nên huyết của ngài mới có thể đem đến cứu sống cái phần linh của chúng ta. 그 예수 피를 다시 살리는 영적 존재가 되었습니다. Và bởi huyết của Chúa Giêsu chúng ta được sống lại, trở thành một sự tồn tại linh. 그걸 이제 아담을 통해서 이제 하와를 만들어야 됩니다. Dạ, quay lại câu chuyện ban đầu là Chúa dùng Adam, cái xương sườn của Adam tạo nên Eva. 그래서 이 갈비뼈를 빼서 만들었어요. Dạ, Chúa lấy một cái xương sườn. 피가 어디서 만들어집니까? 피가 Mà huyết 골수에서 만들어요. mà mọi người biết huyết nó được tạo ra ở đâu? Ở tủy xương, tủy. 그 골수는 뱃속에 있습니다. Và cái tủy đó nó nằm ở trong người của mình. 아담 육체의 피에서 한 육체가 태어나는 겁니다. 하와가 나오는 겁니다. Có nghĩa là cái
nguồn của cái xác thịt của Adam đó, Chúa lấy một phần để Chúa tạo nên một cái xác thịt mới như vậy và 첫째 아담 육체 뼛속에 있는 육체 그 피로 하와 나온 겁니다. Chúa dùng cái huyết, cái máu ở trong tủy của Adam, nó đem sự sống cho Adam ha, để tạo ra Eva. 둘째 아담 예수의 피를 통해서 우리 영적 승리. Cũng giống như dòng huyết của Chúa Giêsu là Adam thứ hai đem đến sự sống về thuộc linh cho chúng ta. 아멘. 성경을 보면 나무에 달린 자마다 다 저주가 있는 자라겠어요. Dạ, Kinh Thánh có nói là rủa xả thay cho những kẻ bị treo trên cây gỗ. 예수가 왜 십자가 나무에 달렸습니까? Tại sao Chúa Giêsu lại bị treo lên cây thập tự giá? 나무에 달리지 않아 저주가 있는 자다. Nhưng mà Kinh Thánh lại nói là kẻ nào bị treo lên cây gỗ là bị rủa xả. 구약 시대 때 이스라엘 백성들이 하나님을 원망해서 불법을 통해서 불법에 물려 많이 죽었습니다. Và trong dân Israel trong Cựu Ước đã từng có một lần họ bất bình với Chúa và Chúa sai rắn lửa đến cắn họ, nhiều người chết lắm. 그럼 그들을 뭔 불법을 죽이지 왜 노뱀을 맨들어 쳐다보게 했습니까? Vậy tại sao Chúa không để cho họ bị rắn lửa cắn chết đi mà phải làm con rắn đồng treo lên cây sào? 그 노뱀을 달아가지고 보게 했습니다. Và Chúa kêu họ hãy nhìn lên cái con rắn đồng để sẽ được sống. 선악과 따먹은 아담을 죽이지 아니하고 둘째 아담을 팔아서 예수를 보고로 살게 하는 거예요. Dạ, Adam thứ nhất đã hái trái cấm để ăn và bị chết. Adam thứ hai thì bị treo lên cây gỗ để chuộc lại điều đó. 앞에 걸 말하려고 하다 뒤에 걸 말하면 잊어버립니다. 이제 내가 나이는 그렇게 뭘 말하려고 하다 지금 Một Adam để 예수가 이제 그림자 나무에 달린 사람 ông quên, tại phải ông bị quên mọi người, có tuổi rồi. 성경 나무에 달린 자마다 저주가 있는 자라 그랬어요. Dạ, cái đó nói là những kẻ nào mà bị treo lên cây gỗ là những kẻ bị rủa xả. 그래서 인간이 범죄할 때에 Cho nên mà khi mà con người phạm tội á, 여기 선악과 나무가 있어요. dạ, ở đây có cái cây biết điều thiện và điều ác á. 선악과를 딱 잡는 순간에 나는 나무에 달린 자. Dạ, khi mà Adam và Eva giơ tay lên nắm lấy cái trái á, là họ bị treo lên cái cây rồi. 그걸 먹으려고 잡는 자체가 지어줍니다. Dạ, và kẻ nào, cái người bị treo lên cái cây này đã bị rủa xả rồi. 그래서 나무에 매달린 자 이 저주하는 Cho 자. nên trong luật pháp Chúa mới nói là kẻ nào bị treo lên cái cây là bị rủa xả. 그래서 이스라엘은 가장 흉악한 자 전부 나무에 달아 죽였어요. Dạ, cho nên là trong Israel mà kẻ nào mà kiểu gian ác dữ lắm á, là khi chết sẽ bị treo cái xác lên cái cây. 인류가 매달려 저주가 있는 자를 예수가 십자가에 달려서 저주를 이기게. Dạ, và cái sự rủa xả mà nhân loại đã chịu vì họ treo lên cây gỗ, họ hái trái biết được thiện và điều ác ăn á, giờ đây Chúa Giêsu ngài đã bị treo lên cây gỗ để chuộc lại. 아멘. 예수님이 왜 가시관을 썼습니까? Tại sao Chúa Giêsu lại phải đội cái mão gai? 관은 임금이 쓰는 겁니다. 관은 임금이 쓰는 왕이. Dạ, cái vốn là cái vương miện là cái mà vua đội. 이 관은 영광을 상징합니다. Dạ, và cái vương miện là tượng trưng cho vinh quang. 하나님은 하늘의 영광을 주려고 했습니다. Dạ, Chúa Giêsu ngài là vua vinh quang đến trên đất này. 그럼 마귀는 세상 영광을 주려고 했습니다. Và còn ma quỷ thì nó là vua của thế gian này. 마귀는 세상 임금입니다. Ma quỷ là vua chúa của thế gian. 그래서 마귀 말을 듣고 세상 영광을 선택했습니다. Cho nên là con người chúng ta nghe lời của ma quỷ và đã lựa chọn vinh quang của thế gian. 그래서 그 영광을 딱 썼는데 Cho nên chúng ta đội cái vinh quang lên đầu của mình. 인간이 범죄한 남이 있다는 가시나무 은근히 솟아났습니다. Nhưng mà vấn đề là vì tội lỗi của con người mà đất đã sinh ra gai góc. 그래서 세상 영광은 가시 같은 Cho nên vinh quang của thế gian nó giống như gai vậy. 영광이 아니라 저주의 관이었습니다. Mình tưởng mình đội vinh quang nhưng thật ra là mình đang đội sự rủa xả trên này. 그래서 예수께서 가시관 인간이 쓴 가시관을 예수가 그 저주의 가시가 쓰고 인간의 저주를 이겨. Cho nên Chúa Giêsu ngài đội cái vương miện bằng gai, cái
để gánh thay, để Ngài đổi thay cho cái sự rủa xả của chúng ta. 아멘. 그래서 성경은 전부 다 예수 이야기예요. Cho nên toàn bộ Kinh Thánh chỗ nào cũng là Giêsu. 창세기 요한계시가 전부 예수 Từ 이야기. Sáng Thế Ký đến Khải Huyền đều là Giêsu. 창세기 3장 6절에서 7절 보면요. Sáng Thế Ký đoạn 3 câu 6 câu 7. 여자가 그 나무를 봤습니다. Người nữ nhìn lên cái cây, 보암직다고 먹음직다고 자랑할 만큼 탐스럽다고 그랬어요. và Kinh Thánh ghi là nhìn thấy nó ngon, đẹp mắt, ngọt coi bộ ăn ngon. 그 선악과를 먹기 전에는 Trước khi mà ăn cái trái đó, 영안이 열렸습니다. 영적 눈이. và thì con mắt thuộc linh của họ đã mở. 그 육체가 벗어는 게 보이지 않습니다. Cho nên là bởi vì con mắt thuộc linh của họ mở nên họ không thấy được, họ trần truồng 그게 부끄럽지도 않습니다. và họ không thấy hổ thẹn về cái chuyện đó. 그래서 하나님은 영안을 열어주고 Nên Chúa cho họ cái nhìn thuộc linh. 이 마귀는 육안을 열어줍니다. Còn ma quỷ á, thì nó đem đến cho chúng ta cái nhìn thuộc thể, cái nhìn của xác thịt. 그래서 믿음의 삶 자꾸 영안이 열려 겁니다. Và cho nên chúng ta là những người tin Chúa, chúng ta phải có cái nhìn thuộc linh được mở ra. 영안은 듣게 해주고 Cái nhìn thuộc linh giúp chúng ta nghe, 육안은 보게 해줍니다. giúp chúng ta thấy. 그래서 믿음은 들음에서 나는 겁니다. Cho nên đức tin đến bởi sự người ta nghe. 마귀는 세상을 자꾸 보여줍니다. Ma quỷ thì nó liên tục cho chúng ta nhìn thấy thế gian. 그래서 육안이 열려가지고 Cho nên là nó khiến cho con người mở cái nhìn xác thịt. 보이는 것을 쫓아갑니다. Bắt đầu mình theo đuổi những thứ mà mắt mình thấy được. 육안은 세상을 보게 됩니다. Con mắt xác thịt nó khiến mình nhìn thấy thế gian. 영안은 천국을 보게 됩니다. Còn con mắt thuộc linh giúp mình thấy thiên đàng. 오늘 예수 믿는 사람들까지도 자꾸 이 땅에 육안 가지고 사는 세상 이 기간들에 노후 준비를 하려고 합니다. Không chỉ là người tin không tin đâu mà cả người tin Chúa ngày nay cũng đều có bị ảnh hưởng bởi con mắt xác thịt và chúng ta bị dụ dỗ về thế gian. 영안을 끈 자들은 영안을 가진 자들은 Những người mà có cái nhìn thuộc linh 죽고 난 다음에 사후 준비합니다. 죽고 난 다음에 사후 천국 준비합니다. thì chúng ta phải biết chuẩn bị cho đời sống sau khi chúng ta chết. 그래서 세상은 노후 준비하고 영적으로 믿는 사람들은 사후 준비해야 된다. Còn nếu như mà chúng ta chỉ nhìn vào thế gian mà không chuẩn bị cho đời sống đó, 그래서 이 두 가지 싸움입니다. thì chúng ta sẽ bị hư mất. Chúng ta có hai cái nhìn như vậy. 이 갈등은 엄청난 겁니다. Và hai cái này nó mâu thuẫn, nó tranh đấu với nhau rất là dữ dội. 그래서 성령 충만하지 않으면 Cho nên nếu không đầy dạy thánh linh, 절대 육안을 이길 수 없습니다. chúng ta sẽ không bao giờ có cái nhìn thuộc linh được. 마귀를 이길 수 없어요. Chúng ta không thắng được ma quỷ. 영적 전쟁할 힘이 없습니다. Và chúng ta sẽ rất là mệt mỏi trong trận chiến thuộc linh. 그래서 선악과를 따먹는 순간에 Nên cái khoảnh khắc mà chúng ta ăn trái biết được thiện và điều ác, 영안은 닫혀버리고 thì cái con mắt thuộc linh đó bị mất đi 육안이 열려버렸습니다. và con mắt xác thịt mở ra. 영안이 열렸을 때는 Khi mà con mắt thuộc linh nó còn mở 선악과 보면 죽는 열매를 보였습니다. thì khi nhìn vào cái trái đó, mình ngay lập tức Adam và Eva sẽ nhớ rằng ăn vào là chết. 그러나 영안이 닫혀버리니 Nhưng khi cái nhìn thuộc linh bị mất đi, 마귀 말을 듣고 보니 sau khi nghe lời của ma quỷ, 육안이 열렸는데 thì con mắt xác thịt của họ mở ra 먹음직다고 và họ nhìn tự nhiên họ thấy nó ngon 자랑하고 탐스럽기도 하고 và nhìn rất là đã. 열매 보는 눈이 달라져 버렸어요. Và cái con mắt họ nhìn vào cái trái đó nó khác rồi. 아멘. 그래서 우리가 하나님의 일하는 사람들 늘 껴서 직자서 늘 영안을 기록해야 됩니다. Cho nên chúng ta là những người hầu việc Chúa, quý vị ơi, hãy cố gắng mở cái đôi mắt thuộc linh của mình ra. 마귀는 끝없이 영안을 잡고 이렇게 Ma quỷ nó sẽ tìm mọi cách để nó đấu cái đôi mắt thuộc linh của mình lại. 사울이가 육안이 열렸을 때는 Khi mà Sau-lơ được mở đôi mắt thuộc linh ra, 율법은 육체를 열어줍니다. thì cái đôi mắt ông nhìn thấy được những cái đôi mắt thuộc thể, nhìn thấy luật pháp, 복음은 영적인 눈을 열어줍니다. và mắt thuộc linh thì cho ông nhìn thấy phúc âm. 사울은 율법의 전문가였습니다. Mà Sau-lơ đó, ông vốn là chuyên gia về luật pháp, 그러니까 육안이 열렸습니다. và giờ đây đôi mắt thuộc linh được mở ra rồi. 예수 인사들 다 죽이는 게 하나님께 영광 돌릴 줄 알았어요.
thì ông tưởng mới đầu ông tưởng là gì, giết những cái người đi theo Giêsu là làm vinh hiển Đức Chúa Trời. 그래서 그냥 Cho 죽였습니다. nên ông tìm mọi cách ông bắt bớ, ông giết cơ đốc nhân. 그 스데반을 죽이는 일에 바울이 적극적으로 나섰습니다. Dạ, cái việc mà ném đá giết Ê-tiên á, thì Saul là một trong những người tích cực ủng hộ. 그래서 하나님이 다메섹에서 Cho nên trên đường đi đến thành Đa-mách, 눈을 찢어버렸어요. 천사를 통해 눈을 찢어버렸어요. dạ, Đức Chúa Trời đã đâm mù con mắt của Phaolô. 그때 아마 너무 시기에 찢어가지고 Dạ, và ông hoàn toàn là bị mất đi cái thị lực. 바울이가 죽을 때까지 안질이 안 좋았다. Và có nhiều người nói là từ đó cho đến lúc chết á, cái con mắt của Phaolô không được tốt, ông bị bệnh về mắt. 그래서 바울이가 성경의 한 인물을 말하면서 저는 내가 눈을 빼돌락해도 줄 것이다 그렇게 말하지. 성경에 바울이가 한 사람을 지목해서 제자를 믿음이 좋았어. 내가 네 눈을 빼서 내 달락해도 줄 수 있는 Dạ, 자다. cho nên có một chỗ ở trong kinh thánh mà Phaolô nói đó là anh em yêu thương tôi đến mức mà anh em sẵn sàng móc con mắt của mình thay cho tôi, biết là muốn nói là con mắt của Phaolô nó không được tốt. 아마 하나님이 그 사탄의 가시를 눈에 죽을까지 눈. Dạ, có thể là nó xảy ra từ cái sự kiện mà Đức Chúa Trời làm cho con mắt của ông nó không thấy được. 그래야 그때마다 내가 유리의 눈을 가지고 예수님 산 잡아 죽였다. 죽였다 이거잖아. Và ông thấy được là thời gian qua vì con mắt xác thịt của mình mà ông đã tìm mọi cách bắt bớ những người đi theo Chúa Giêsu. 그래서 다메섹에서 3일 동안 눈에 비를 끓였습니다. Và trong 3 ngày mà ông được người ta dẫn vào thành Đa-mách không ăn không uống và cầu nguyện á, thì con mắt của ông nó bị chảy máu. 천사랑 불러서 그때 불러 찌어서 딱딱하게 떨어진 겁니다. Dạ, giống như là thiên sứ của Chúa dùng lửa để làm sạch cái đôi mắt của Phaolô. 그때 바울이 영안을 열렸습니다. Thì từ đó đôi mắt thuộc linh của Phaolô mở ra. 그래서 예수님 사람들을 죽인 열정받고 예수 위해서 죽기로 작정하고 마지막에 숨겼다. Dạ, và từ cái việc là những người mà tìm giết những người đi theo Chúa Giêsu, Saul trở thành một người mà sẵn sàng chết vì danh Giêsu. 아멘. 그래서 선악과를 먹고 나니까 벌써 웃습니다. Dạ, cho nên là sau khi mà ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác là ngay lập tức họ thấy họ trần truồng. 그래서 모아의 불을 따서 이렇게 가렸습니다. Cho nên họ mới lật đật hái lá cây làm đồ để che cho mình. 오후가 되니까 잎이 다 말라버립니다. Nhưng mà lá thì từ sáng tới chiều là nó héo. 죄는 우리 스스로 가릴 수 없다는 것을 알려줍니다. Dạ, Đức Chúa Trời cho chúng ta biết rằng tội lỗi thì tự chúng ta không thể nào che lấp được. 그래서 짐승을 잡았습니다. Cho nên Đức Chúa Trời phải giết một con vật. 피를 흘렸습니다. Máu đã đổ. 그 피가 죄를 사하는 겁니다. Bởi vì máu đó là sự tha tội. 그 피가 육체의 부끄러움을 가려주는 겁니다. Dạ, và cái dòng huyết đó, cái máu đó che lấp đi sự hổ thẹn của xác thịt. 이 훗날에 예수의 죽음을 알려주는 겁니다. Và cho chúng ta biết về Chúa Giêsu là Đấng sẽ đến trong tương lai. 짐승의 피가 육체의 부끄러움을 가려주듯이 Con vật đó đã đổ máu ra để có thể làm áo che cái sự hổ thẹn của Adam và Eva. 예수 피가 Thì huyết của Chúa Giêsu 영의 부끄러움을 가려준다 해서 알려줍니다. che đậy cái sự hổ thẹn trong phần thuộc linh của chúng ta. 아멘. 그래서 피 흘리지 않고는 절대 죄를 사할 수 없고 부끄러움을 이렇게 면하게 수 있는 길이 없다 이 말이에요. Dạ, cho nên là không có sự đổ huyết thì không có sự tha tội. Chúng ta không thể nào tự che lấp đi cái sự hổ thẹn của mình được. 아멘. 그래서 범죄가 난 다음에 이제 여자의 후손이 오만 니하고 원수가 된다 그렇게 말이에요. Dạ, và sau khi mà họ phạm tội rồi thì xuất hiện cái lời tiên tri của Đức Chúa Trời về Chúa Giêsu, đó là dòng dõi người nữ. 그래서 지난 시간에 제가 그 말씀을 다 드렸습니다. Và cái này thì hôm qua kia thì tôi nói rồi. 성경은 창세기 1장 1절부터 전부 다 예수 이야기입니다. Kinh Thánh từ sáng đến ký đoạn 1 câu 1 tất cả đều là nói về Chúa Giêsu. 그래서 여러분 예수만 가르치는 거 말이에요. Cho nên chúng ta chỉ được dạy về Chúa Giêsu mà thôi. 아멘. 그래서 범죄가 난 다음에 Cho nên sau khi phạm tội 범죄가 난 다음에 아담 하와를 에덴 쫓아냈습니다. thì Adam và Eva bị đuổi ra khỏi vườn Eden. 왜? Tại sao? 범죄하고 난 다음에 생명 시간을 계속 살게 하나 나옵니다. 생명 시간. 선악과를 따먹고 난 다음에 선악과를 먹어버렸습니다. 원래는 선악과를 먹지 말라 생명 시간을 먹어야 돼. Tại sao lại phải bị đuổi đi? Bởi vì trong vườn có cây của sự sống. Bởi vì họ đã ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác nên Chúa không cho họ ăn trái cây sự sống nữa. 선악과는 내 영의 양식입니다. Dạ. 먹지 말라.
Và Chúa nói là không được ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác. 영의 양식은 선택을 했으나 절대 계획이다. 서라가 먹지 말라. Dạ, đó là lương thực của phần thuộc linh ha. Chúa nói không được ăn, tuyệt đối không được ăn. 육체보다 영은 더 중요하기 때문에 영의 계획은 절대적인 계획이다. Dạ. Nhưng mà bởi vì họ xem trọng cái phần thể xác hơn là phần thuộc linh, cho nên họ đã lựa chọn không làm theo lời Chúa. 주 예수를 믿어라. Hãy tin Chúa Giêsu. 믿고 싶으면 믿고 안 믿고 싶으면 안 믿고 이게 아니고 주 예수를 믿어라. 그래야 너는 구원을 얻는다. Không phải là muốn tin cũng được, không tin cũng được, mà là phải tin Chúa Giêsu thì ngươi và cả nhà ngươi mới được cứu. 안 믿으면 지옥 간다. Không tin là đi địa ngục. 영의 양식은 절대적인 계명입니다. Dạ, lương thực của phần linh của chúng ta là điều răn tuyệt đối. 그러나 생명실과는 육의 양식이었습니다. Dạ, cho nên là Chúa không cho họ ăn cái trái của cây sự sống nữa. 그건 임의대로 먹어라. 임의대로 하나 먹고 싶으면 하나 먹고 두 개 먹고 두 개 먹고 그러니까 아침 먹고 한 끼 건너뛰고 그것도 임의대로 먹어라. Dạ, cho nên là họ sẽ phải tự kiếm cái mà ăn. 그래서 내 영혼의 신앙시간은 절대적인 겁니다. Dạ, cho nên là lương thực cho cái phần thuộc linh của chúng ta là điều răn tuyệt đối của Chúa. 육체로 임의대로 살 때 영적자는 절대적인 계명으로 하고 철저히 영혼을 관리하고 보호해야 됩니다. Dạ, lương thực của phần sục sệ Chúa không nói đến, nhưng lương thực của phần thuộc linh là điều răn Chúa ban cho chúng ta và tuyệt đối phải tuân theo. 내 살을 받아 먹어라. 내 피를 받아 마셔라. Chúa nói là hãy ăn thịt ta, hãy uống huyết ta. 최고 명령입니다. Đó là mệnh lệnh tuyệt đối. 선악을 먹지 말라. Không được ăn trái cây đó. 선악 생명식을 임의대로 먹어라. Dạ, còn hãy ăn trái của cây sự sống. 그래서 선악과 먹고 영이 죽으니까 생명식을 못 먹겠습니다. Dạ, cho nên là khi mà họ quyết định họ ăn trái cây của biết điều thiện và điều ác thì họ không được ăn trái của cây sự sống nữa. 쫓아내 버렸습니다. Họ bị đuổi ra khỏi vườn. 영이 죽은 상태에서 생명식을 먹고 계속 사는 게 그게 지옥시라예요. Bởi vì trong cái tình trạng phạm tội đó mà họ vẫn được ăn trái cây sự sống và họ sống đời đời trong tình trạng đó thì đó mới là địa ngục đó. 영이 죽은 상태에서 계속 생명식을 먹으면 그게 지옥시라니까. Dạ, nếu phần linh của họ đã chết rồi mà họ cứ ăn cái trái đó mà họ sống hoài cái phần xác thịt tội lỗi này á, đó chính là địa ngục. 그래서 쫓아냈습니다. Cho nên Chúa đuổi họ đi. 그 다음에 화영금 불칼 든 자를 씌워서 지키게 했습니다. Sau đó Chúa lập một thiên sứ cầm gươm lửa sáng lòa để canh giữ cái lối vào vườn. 그때는 아담과 하와였는데 누가 그걸 지킵니까? Dạ, thì lúc đó chỉ có hai người là Adam và Eva thôi, vậy chứ ai là người đứng giữ cái vườn? 화영금 불칼입니다. 불칼. Dạ, cái thanh gươm đó là gươm lửa à. 천사들은 불로서 바람을. Mà hồi sáng này mình học, Chúa sử dụng thiên sứ hoạt động như gió và lửa. 천사가 불로서 다 지킵니다. Cho nên là Chúa sử dụng thiên sứ của Ngài dùng lửa để ngăn cản. 아담과 하와가 쫓겨나서 얼마나 힘듭니까? 그래서 옛날 에덴 동산이 그리운 거예요. Sau khi mà bị đuổi ra khỏi vườn, Adam và Eva vô cùng là khổ sở, cho nên là họ rất là nhớ cái cuộc sống ở trong vườn. 그래서 에덴 동산에 찾아갑니다. Cho nên lâu lâu họ tìm tới cái lối vào vườn. 와, 어디 Dạ, cứ thò đầu vô là bị cái gươm lửa nó gõ cho cái cắp cái đi ra. 아이고 내가 죄 지었지. Dạ, sau họ sẽ nhớ lại, ồ mình phạm tội rồi. 그다음 또 보고 파라카다 불. Dạ. Sau đó lâu lâu cái lại nhớ, cái lại tìm đến, xong lại bị thanh gươm. 아이고 내가 죄 지었지. Cái lại nhớ, ôi tôi là người phạm tội. 그 불은 천사입니다. Thì thiên sứ có thanh gươm lửa đó. 그래서 하나님은 천사를 통해서 율법을 준 겁니다. Dạ, cho nên là Đức Chúa Trời mới dùng thiên sứ của Ngài để ban luật pháp cho dân sự. 율법은 우리 죄를 깨닫게 합니다. Bởi vì luật pháp khiến chúng ta biết về tội lỗi của mình. 아멘. 그래서 화영금을 두서 지키겠다는 말이에요. Dạ, thiên sứ cầm gươm lửa đứng nói giữ. 그래서 율법은 죄를 천사를 통해서 주신 율법은 죄를 깨닫다는 법이요. Cho nên luật pháp được ban cho thông qua thiên sứ đó là khiến chúng ta nhận. 복음은 죄를 사는 법이요. Còn phúc âm là đem đến sự tha tội. 그래서 기쁜 소식이다 그 말이에요. Cho nên chúng ta mới gọi đó là tin tức tốt lành. 할렐루야. 그다음 이제 예수가 이 땅에 이제 태어나게 되었습니다. Sau đó Chúa Giêsu được sinh ra trên đất này. 하필은 말구이에 말죽통에 말구이.
Nhưng mà lại được sinh ra ở trong một cái máng cỏ, nằm trong cái máng cỏ chuồng chiên. 많은 주의 종들이 많은 성경을 알지 못한 자 자꾸 성경을 감성적으로 그렇게 표현합니다. Có rất là nhiều những người mà gọi là họ là học giả kinh thánh này nọ, họ nói là họ mô tả nó một cách rất là đẹp đẽ. 성경은 하나님의 원대로 하나님의 의도대로 하나님의 뜻대로 이렇게 가르칩니다. Nhưng mà chúng ta phải dạy kinh thánh theo đúng cái ý đồ, theo đúng cái ý định, theo đúng cái ý muốn của Đức Chúa Trời cũng nói. 아이고 인간은 아무리 가난해도 그래도 조그만 작은 방에서 태어났는데 하나님이신 그분이 어떻게 말종통해서 이렇게 겸손하게 정말 전부 또 감상적인 설교에 또 감상적으로 아이고 Rất là nhiều người họ giảng về cái máng cỏ chuồng chiên của Chúa Giêsu theo cái kiểu rất là cảm xúc, rất là xúc động. Ôi con người của mình có nghèo mấy đi nữa cũng có cái phòng để ở, có cái lỗ để ở, mà Chúa Giêsu là con Đức Chúa Trời lại phải nằm trong cái máng cỏ chuồng chiên. Ôi Chúa thật là khiêm nhường, thấy thương Chúa quá, Chúa ơi sung khóc hu hu. 성경은 감성의 역사하지 않습니다. Kinh thánh không phải là những câu chuyện để chúng ta đánh động cảm xúc của mình, 은혜와 진리에 대한 믿는 자 속에서 역사합니다. mà là lời Chúa là để đánh động trong tấm lòng của chúng ta bằng ơn điển và chân lý. 오늘 교회가 얼마나 앞에서 그렇게 감성적으로 Ngày hôm nay rất nhiều cái hội thánh, 얼마나 찬양하고 얼마나 큰 설교하고 있습니다. rất nhiều cái hội thánh giảng lời Chúa cũng vậy, ngợi khen thờ phượng cũng vậy, đánh động vào cảm xúc của người ta không à. 그걸 성경의 역사로 착각하면 안 됩니다. Nhưng mà chúng ta không được làm như vậy với lời Chúa. 오직 성경은 진리입니다. Chỉ có kinh thánh là chân lý. 은혜와 진리 대신 예수 말씀만 역사합니다. Và chỉ có lời của Chúa Giêsu là ân điển và chân lý mới hàng đầu. 그런데 이사야서 1장 1절에서 3절까지 보면은 Chúng ta nếu mình đọc trong Ê-sai đoạn 1 câu 1 đến câu 3. 이사야서 1장 1절에서 3절 보면은 소는 그 임자를 알고 나귀도 주인의 구유를 알거만은 이스라엘은 알지 못하고 나의 백성 깨닫지 못하는도다. Và Ê-sai đoạn 1 câu 3. Bò biết chủ mình, lừa biết máng của chủ, song Israel chẳng hiểu biết, dân ta chẳng suy nghĩ. 그 다음에 10편 49절 20절에 보면은 Thi 49 câu 20. 종기 하나 깨닫지 못하는 사람은 멸망하는 짐승 같도다. 종기 하나 깨닫지 못하는 사람은 멸망하는 짐승 같도다. Người nào hưởng sự sang trọng mà không hiểu biết gì giống như thú vật phải hư mất. 영혼이 있는데 영적인 영혼이 있는데 영혼이 천국에서 영혼이 삶이 지옥에서 영혼이 삶이 돼야 되는데 인간 영혼이 있는데 영혼이 있는 걸 모르면 영혼은 짐승과 같다고 말입니다. Chúng ta có phần linh hồn, con người chúng ta có phần linh hồn và phần đó là phần sẽ được sống với niềm đời đời với Đức Chúa Trời ở trên trời. Nhưng nếu chúng ta không biết chúng ta có phần linh hồn thì chúng ta trên đó nói gì vậy? Chúng ta giống như súc vật vậy. 그래서 인간이 이 빛에 하나님을 알지 못해서 짐승같이 산단 말이에요. Cho nên trong mắt của Đức Chúa Trời thì con người trên đất này sống mà không biết Chúa giống như là thú vật vậy. 그래서 하나님 이 짐승은 소도 인자를 알고 나귀는 그 주인이 그 주는 밥통을 아는데 인간은 그걸 모른다는 거야. Cho nên trong Ê-sai để mình đọc một câu 3 là gì? Bò biết chủ mình, con lừa nó còn biết cái máng của chủ, nhưng mà con người thì không biết. 하나님을 모른다 이 말이에요. Tức là họ không biết Đức Chúa Trời. 전부 짐승이 됐다 이 말이지. Và con người thì trong mắt Đức Chúa Trời đang sống giống như là thú vật vậy. 율법을 줘도 죄를 깨닫지 못하고. Và ban cho họ luật pháp họ cũng không nhận ra được tội lỗi. 율법을 지키면 지가 의로운 줄 착각하고. Mà ngược lại họ còn nghĩ rằng giữ luật pháp là họ công bình. 하나님의 뜻을 모른단 말이야. Họ không hiểu ý muốn của Đức Chúa Trời. 그래서 하나님의 아들이 말구이에 태어납니다. Cho nên con trời phải giáng sinh ở trong máng cỏ chuồng chiên. 너희들은 지금까지 말구이에 말이 구이에 그 먹이를 먹듯이 너희는 지금까지 짐승처럼 먹이를 먹은 자다. 이제는 하나님 아들이 그리스도 내 살을 먹고 내 피를 받아가시다. Từ trước đến giờ các ngươi là thú vật, các ngươi ăn cỏ ở trong cái máng đó, nhưng từ bây giờ khi con trời giáng thế nằm trong máng cỏ đó thì cái mà chúng ta ăn là ăn thịt của Chúa và uống huyết của Chúa. 너희는 짐승같이 짐승 구이에서 먹을 것을 먹었으나 이제는 내 살을 받아먹고 내 피를 먹으라. Các ngươi vốn không biết ta, các ngươi là thú vật, các ngươi ăn cỏ ở trong cái máng cỏ đó, nhưng mà từ nay các ngươi ăn là ăn thịt của ta và uống huyết của ta. 아멘.
그래서 마지막 때는 인간들이 이렇게 예수를 제대로 은혜와 진리의 말씀을 무시하고 Cho nên càng đến ngày cuối cùng người ta càng xem thường ân điển và chân lý. 성령 받지 못한 자, 성령 체험 없는 자 설교를 듣고 양육을 받고 있습니다. Và họ được nghe những lời giảng, họ được nuôi dưỡng bởi những cái người mà không có Đức Thánh Linh. 성령 받지 않은 자가 예수를 가르치는 것은 이 시대의 사기꾼입니다. Những người mà rao giảng lời của Đức Chúa Trời mà không có Đức Thánh Linh là kẻ lừa đảo của thế hệ này. 영적 사기꾼입니다. Họ là những kẻ lừa đảo thuộc linh. 예수를 믿고 난 다음에 제자들이 나가서 일하라 하니까 안돼! 성령의 얼굴 이 성이 머물러 오직 성령이 그에게 임하시면 그때 나를 증거할 수 있어. 주님은 그렇게 말씀합니다. Khi mà Chúa Giêsu Ngài đưa ra cái đại mạng lệnh sau này thăng thiên về trời, họ định các môn đồ của Ngài định đi làm việc thì Chúa nói không được, phải ở đó và chờ nhận lòng Thánh Linh rồi mới làm gì làm. 오늘 전 세계에 신학교 학교를 세워가지고 Trên toàn thế giới hiện nay liên tục xây dựng những trường thần học. 성령도 받지 않는 인간들 갖다가 Thánh Linh thì không có. 신학을 가르쳐가지고 졸업식 가지고 시험치에서 합격시켜서 전부 목사님들 가짜 목사님들 가지고 Mà cứ dạy thần học rồi trao bằng rồi trao học vị rồi phong chức mục sư mà không có Thánh Linh. 전 세계 교회를 타락시키 Hội thánh trên toàn thế giới đang sa ngã. 예수님이 예수 신학교 3년 다녀도 성령 받지 않았을 때는 이 성에 머물러 성령이 내게 임하면 그때 예수 증거할 수 없고 주님이 그렇게 말씀하셨어요. 12 môn đồ là những người đã học tốt nghiệp ở cái trường thần học Giêsu đó nha. Trong 3 năm mà Chúa còn bảo họ là không được làm cái gì hết cho đến khi các ngươi nhận lãnh Đức Thánh Linh. 이 마귀 새끼는 똑똑한 학자들을 세웠어요. Cái thằng ma quỷ đó nó làm nên những cái người học giả, tiến sĩ rất là thông minh. 학교를 세웠어. Nó lập ra những cái trường học 공부 가르쳤어. cho người ta dạy học, 시험 쳐서 합격시켜서 성령도 안 받은 걸 목사한 수준. cho người ta thi cử, cho người ta bằng cấp xong rồi phong chức mục sư mà không có Đức Thánh Linh. 그게 주의 종이야, 마귀 종이지. Đó là tôi tới Chúa, cái gì mà tôi tới Chúa, tôi tới ma quỷ thì có. 주의 종은 주님이 시켜드려야 주의 종이야. Tôi tới của Chúa là phải làm theo điều Chúa muốn. 그들이 설교를 하니까 어떻게 영혼이 성장할 수 있겠어? Và những người như vậy giảng lời Chúa thì làm sao tín đồ tăng trưởng được? 마귀가 그렇게 훈련을 시키는 겁니다. Và ma quỷ 성령 안 받은 자, 성령 안 받은 자 설교를 아무리 들어도 머리에 들어가지 마음에 들어가지 않습니다. những kẻ không có Đức Thánh Linh đó họ giảng bao nhiêu đi nữa thì nó chỉ đi vào đầu của người nghe chứ không thể nào đi vào lòng của họ được. 성령 안 받은 자들은 성경을 아무리 잘 가르쳐도 머리로 이해하고 고백합니다. Những người dù đã không có Đức Thánh Linh rồi dù họ giảng hay bao nhiêu đi nữa thì nó chỉ đi vào đầu và ra cái miệng của họ thôi. 구원은 믿음으로 받습니다. Sự cứu rỗi là nhận bởi đức tin. 믿음은 들으면서 나오고 Đức tin đến với sự người ta nghe. 듣는 내용은 그리스도의 말씀이라고 했습니다. Mà người ta nghe là khi lời của Chúa về Chúa Giêsu được rao giảng. 이 마음의 믿음이 돼야 Khi đó nó mới trở thành đức tin ở trong lòng của họ 입으로 시인합니다. và họ mới tuyên xưng ra bằng môi miệng. 이건 구원받는 겁니다. Đó mới là cứu rỗi linh hồn. 구원파라고 하는 그런 교단이 있어. 구원파. Ở bên Hàn Quốc có cái giáo hội cứu rỗi. 나는 매달 며칠 구원받았다 다 외워줬어. Họ học thuộc lòng cái câu là ngày mấy tháng mấy năm mấy tôi được cứu. 그들은 성령을 부정합니다. Họ phủ nhận Thánh Linh, 방언을 부정합니다. phủ nhận một cách mạnh mẽ Thánh Linh. 성경은 잘 가르칩니다. Họ dạy kinh thánh rất hay. 구원의 말씀을 잘 가르칩니다. Và nói về sự cứu rỗi là tuyệt vời. 다 머리로 이해시킵니다. Nhưng mà tất cả đều là kiến thức trong đầu thôi. 입으로 고백하게 합니다. Làm cho người ta mở miệng ra tuyên xưng. 이건 구원이 아닙니다. Nhưng đó không phải là sự cứu rỗi. 귀로 듣고 Nghe vào tai, 이래 가면 안 되고 마음으로 가야 됩니다. không có được đi lên đầu mà phải đi xuống lòng. 마음에서 믿음이요. Ở trong lòng này mới nảy sinh đức tin. 머리에는 지식이 되고 Trong đầu nó chỉ là kiến thức, 마음에는 믿음이 되고 còn trong lòng nó mới là đức tin. 마음에 믿음이 된 걸 입으로 시인해야 구원은 Khi 됩니다. trong lòng tin rồi miệng nói ra thì mới được cứu. 아멘. 그래서 성령 받지 않은 자의 설교를 듣도록 훈련을 시켜놓습니다. 마귀가. Cho nên là ma quỷ nó sẽ cám dỗ thách thức những cái người mà giảng lời Chúa mà không có Thánh Linh.
그래서 여러분들요, 마지막 때 되면 성령 받을 수 없는 AI라고 하는 말하는 짐승입니다. Cho nên quý vị hãy cẩn thận. AI, những cái đứa mà nói lời Chúa mà không có Thánh Linh, 옛날 짐승가 말을 못했습니다. giống như thú vật, và ngày xưa thú vật nó không biết nói. 마지막에 적그리스도가 전 세계를 통제하는 짐승을 말을 한다고 했습니다. Nhưng mà Antichrist, kẻ sẽ thống trị thế giới trong ngày cuối cùng này, nó là gì ạ? Con thú biết nói. 짐승은 영이 없습니다. Nhưng con thú thì không có linh hồn, 영이 없는 인간. và con người không có linh. 그게 마지막에 적그리스도가 말하는 짐승입니다. Cho nên là Antichrist trong ngày cuối cùng nó là con thú biết nói. 지식과 정보는 목사가 훨씬 더 많이 갖고 있습니다. Cái con AI đó, kiến thức của nó, kinh thánh của nó nhiều hơn mục sư nhiều. 요한복음 3장 16절로 설교 한번 해줘. Bấm lên cho nó, kêu nó soạn một bài giảng về câu Giăng đoạn 3 câu 16. 전 세계 어떤 목사도 그렇게 성경 전체 Nó sẽ ra cho mọi người một cái bài giảng dẫn chứng luận cứ mà không một mục sư nào trên thế giới này có thể soạn được. 아이고 우리 목사도 설교 훨씬 더 잘하네. Sau bắt đầu tín đồ họ nghe người mục sư đọc cái bài giảng đó, người kêu wow, mục sư mình đã giỏi dữ ta. 성령 안 받은 목사나 AI랑 똑같은 겁니다. Nhưng mà người mục sư đứng lên giảng mà không có Thánh Linh giống y như con AI. 아멘. 그래서 AI는 설교를 아무리 잘도 지식을 줄 수 있고 정보는 줄 수 있으나 믿음을 줄 수 없습니다. Cho nên con AI đó nó có thể giảng rất hay, nó có thể cung cấp kiến thức, nó có thể cung cấp thông tin, nhưng tuyệt đối nó không cung cấp được đức tin. 오직 성령의 감동으로 예수 말씀을 믿음되게 하십니다. Chỉ có Đức Thánh Linh bởi sự cảm động của Ngài mới khiến cho người nghe nảy sinh đức tin trong lòng. 그래서 예수는 이걸 다 훤히 하십니다. 예수님은 이걸 훤히 알고 계셨습니다. 훤하게 알고 계십니다. Cho nên là Chúa Ngài muốn chúng ta làm như vậy. 이 사람. 그 사람들로 자 예수님이 오직 성령에게 임하시면 오직 성령이 계실 때가 권능받고 예루살렘 온 유대와서가 내 증인 예수 증인 예수를 가르치시다. Chúa Giêsu Ngài phán rằng chỉ khi mà Đức Thánh Linh giáng trên các ngươi thì các ngươi mới nhận lấy quyền phép và làm chứng về ta. 왜 그렇게 강조했을까? Tại sao Chúa lại nhấn mạnh về chuyện đó như vậy? 마지막 때 인간보다 더 설교를 이 말하는 짐승 AI에 있는 걸 이미 다 아셨어요. Bởi vì Chúa biết trước rồi là trong ngày cuối cùng này sẽ có những cái con thú biết nói tiếng người mà nó giỏi hơn con người nhiều. 그거는 성령 받을 수 없다. Nhưng mà nó không có Thánh Linh. 그걸로 분별해라. Mình phải phân biệt. 아무리 잘도 오직 성령 받은 자에게서 예수가 줍니다. Nó nói hay bao nhiêu đi nữa cũng không bao giờ có thể đem đến đức tin như người nói có Thánh Linh. 이걸 명심하라고 주신 것이다. Quý vị hãy nhớ điều này và áp dụng điều này. 아멘. 목사가 설교를 아무리 잘도 성령 받지 않은 자의 설교는 머리 되어지 절대 믿음대로 마음에 들어갈 수 없습니다. Một mục sư dù cái giảng hay bao nhiêu đi nữa mà không có Đức Thánh Linh thì sẽ trở thành kiến thức trong đầu chứ không có thành đức tin trong lòng được. 그래서 예수 믿고 구원받고 난 다음에 신학교 가는 게 우선 아니고 성령 받는 게 우선이야. Cho nên khi mà một người họ nhận tin Chúa Giêsu rồi á, thì việc ưu tiên không phải là gửi họ đi học trường thần học mà là giúp họ nhận lãnh Đức Thánh Linh. 인간 눈에는 집사 주고 장도 되고 목사 되고 전도사 되고 이 직분이지만 하나님의 눈에는 예수 믿고 성령 받는 게 완벽한 직분이야. Trong mắt của con người chúng ta là gì ạ? Từ tín đồ đi lên chấp sự, từ chấp sự đi lên trưởng lão, từ trưởng lão đi lên truyền đạo rồi mục sư. Nhưng mà trong mắt của Đức Chúa Trời chỉ có một thôi, tin Chúa và nhận lãnh Đức Thánh Linh. 베트남 신학교에 신학교 가니까 예수 믿습니다. 성령 받았냐? 무슨 뜻과 안 묻지? 신학교 가는데 야, 너 성령 받으면 신학교 안 돼? 이런 교수가 있을 때까 학장이. Không biết là ở cái trường đại học ở Việt Nam á, cái trường thần học ở Việt Nam người ta hỏi như thế nào á? Anh đã nhận lãnh Thánh Linh chưa rồi mới được giảng, hay là đã tốt nghiệp thần học chưa rồi mới được đứng lên giảng? 신학교에서 성령 밖에서 교수를 합신 신학교에 찾아서 오늘 같이 신학교 왔으니까 성령 받은 자 성령 밖에서 합신기도
기도하자 하면 손 들어봐. 신학교 Dạ. 기도하자 그러자. Có cái trường thần học nào mà khi mà người đến học người ta không dạy cho mọi người cái gì hết, mà người ta nói nắm tay lại cầu nguyện hiệp lòng để Thánh Linh Chúa giáng xuống đây đầy dạy Thánh Linh, có cái trường thần học nào như vậy không? 그래서 예수 신학교 가야 되는 거예요. Cho nên mình phải đi một cái trường, đó là trường thần học Giêsu. 은혜와 진리 대신 예수의 말씀을 드려야 되는 거예요. Tức là chúng ta phải học lời của Chúa Giêsu là ân điển và chân lý. 예수 신학교 갔으면은 나 예수 믿습니다. Nếu mà mình đi trường thần học Giêsu đó thì mình sẽ tôi tin Chúa Giêsu. 목사 안수 주세요. Phong chức mục sư cho tôi đi. 우리 주님이 성령 받았느냐? Thì Chúa sẽ nói với mình là chứ con nhận Thánh Linh chưa mà là phong chức mục sư. 아니요. Mình nói dạ chưa. 성령 받을 때까지 저 볼바에서 계속 기도해라. Chúa mới nói đi về cái phòng nhỏ của con, chui vô phòng cầu nguyện chừng nào nhận lãnh Thánh Linh đi rồi phong chức. 성부, 성자, 성령 삼일째 하나님. Đức Chúa Trời, Đức Cha, Đức Con và Đức Thánh Linh ba ngôi. 예수는 아버지께서 일러 주신 대로 말하고 Chúa Giêsu đến trên đất này Ngài nói mọi điều mà Cha Ngài muốn Ngài nói. 성령은 예수께서 하신 말씀을 들은 대로 말하고 Thánh Linh thì nói theo những gì mà Ngài đã nghe Chúa Giêsu nói. 성령을 추월하고는 절대 나를 증거할 수 없다. Và Chúa nói rằng không ai có thể làm chứng về ta mà ngoài những gì mà Thánh Linh bày tỏ được. 집에 가서 교회 가서 성령 받고 와서 다시 신학교에 입학해라. 주님은 우리 집은 그렇게 말씀하셨어요. Dạ, Chúa nói với mình là nếu mà muốn được phong chức, muốn học đại học thần học phải không? Về nhà nhận lãnh Thánh Linh đi rồi nói. 여러분을 가르쳤던 신학교 교수님이 학교 와서 늘 성령 충만하고 가르쳐달라고 봐봐. 늘 교수실에서 방 기도하고 늘 성령 충만하게 그렇게 합니까? Quý vị có bao giờ thấy không? Giáo sư trường thần học nào mà trước khi đi dạy cho quý vị, ông sẽ ngồi một góc ở trong phòng, ông cầu nguyện tiếng là ông đầy dạy Thánh Linh rồi ông mới lên bục giảng ông giảng không? 합니까? Có không? Có ông giáo sư nào làm vậy không? 철학자 소크라테스가 자기 제자들한테 너 자신을 알라. 너 자신을 알라. 소크라테스. Ông có một nhà triết gia tên là Socrates, ông này ông nói với các môn đồ, các đệ tử của ông là hãy luôn nhận biết bản thân các con. 제자들이 아무리 공부해도 모르겠는 거야. Dạ, cho những người học trò của ông á, nói là học bao nhiêu cũng không đủ. 그래서 제 아들이 스승님은 그걸 아십니까? Thì mấy người học trò làm không được mới quay lại hỏi ông thầy, thầy ơi chứ thầy làm được chưa? 나도 모른다. 나 아무것도 모른다. Dạ, ông thầy ông trả lời ta cũng chưa làm được, ta không biết cái gì hết. 내가 아는 선 딱 한 가지다. Ta chỉ biết có một cái duy nhất thôi. 아무것도 모른다. 요거까지만. Dạ, ông nói là ông chỉ biết có một cái thôi, đó là ông không biết cái gì hết. Ông chỉ biết một cái thôi, đó là ông không biết cái gì hết. 내가 성령 받지 않을 때 어떻게 주의 종을 만들어냅니까? Dạ. Nếu chúng ta không nhận lãnh Thánh Linh, làm sao chúng ta tạo nên những người hầu việc Chúa được? 제가 신학교를 7군데 가봤는데 날 가르치는 교수님 성령 받은 교수가 하나도 없었습니다. Tôi đã từng đi học trường thần học, tôi đi thăm nhiều trường thần học rồi, không có một ông giáo sư nào dạy trong tình trạng đầy dạy Thánh Linh cả. 지금 전 세계적으로 성령도 안 받은 게 목사대가 설교하고 전부 영혼을 죽인 자가 얼마나 많습니까? Dạ, trên thế giới này bây giờ có biết bao nhiêu ông mục sư không biết Thánh Linh là cái gì hết, cứ đứng lên mục giảng và giết chết bao nhiêu là linh hồn. 지가 성령 안 받았는데 어떻게 성도들 갖다 성령 받게 하고 방언을 말하게 하고 성령 충만하게 할 수 있고 성령 충만 의도에 따라하되 어떻게 기도할 때 의도가 설치가 나가는 현장을 볼 수 있겠냐. Dạ, bản thân người mục sư không được đầy dạy Đức Thánh Linh, làm sao giảng dạy để những tín đồ nhận lãnh Thánh Linh, đầy dạy Thánh Linh, trục xuất tà linh và đi ra nói về Chúa Giêsu được? 그들에게 내가 이렇게 설교를 내고 이단합니다. 이단. Nếu như mà tôi mà còn nghe mấy ông nói giảng là tôi chỉ mặt tôi kêu tà giáo á. 야 이 자식아 내가 이단을 내면 200대야 이 자식아. Đừng có nói tôi tà giáo, mấy ông mới tà giáo á. 얘들아 아멘. Nếu mình hiểu mình amen nè. 주의 종들은 죽을 각오고 주의 종입니다. 종은 주인의 명예를 위해서 사는 자들이고. Mình là tôi tớ của Chúa, mình phải luôn sẵn sàng để chết vì Chúa. Tôi tớ là làm theo điều Chúa muốn.
머리가 깨지면 스티반처럼 바르게 말하고 Có bị bể đầu như Ê-tiên cũng phải nói về Chúa. 몸이 잘려도 사도 바울처럼 바르게 가르치고 Có bị chặt đầu như sứ đồ Phao-lô cũng phải đi nói về Chúa. 종은 우리 주인의 명예를 드러내는 하늘에서 그 영광으로 사는 자. Bởi vì tôi tớ của Đức Chúa Trời mà biết làm theo điều Chúa muốn thì chúng ta sẽ có sự vinh hiển trên trời. 아멘. Amen. 그래서 우리 교회도 이렇게 앞으로 주의 종에서 신학교 보내고 이렇게 합니다. 주의 종을 만들어서 신학교 보내요. Yeah. Cho nên sau này ở hội thánh của chúng tôi cũng làm những cái chương trình huấn luyện cho những người tôi tới Chúa. 신학교 들어가기 전에 Trước khi mà các bạn đi học thần học 예수 믿고 thì tin Chúa, 성령 받고 nhận lãnh Thánh Linh, 방언도 말하고 nói tiếng lạ, 나가서 전도도 하고 sau đó đi ra làm chứng. 지수의 귀시에 소리치고 떠나갈 수 있도록 기도하는 것을 체험하고 Và kinh nghiệm cái việc cầu nguyện mà tà linh ác linh suốt đi. 그 다음에 보냅니다. Sau đó tôi mới cho đi học thần học. 그게 정상입니다. Đó mới là một cái quá trình đúng đắn. 교회가 이렇게 주님의 교회를 누가 마귀 교회 만듭니까? 누가 마귀 교회를 만듭니까? 지금 이 시대에 Trong thời đại này ai cũng nói là mình mở hội thánh cho Chúa chứ đâu ai nói mở hội thánh cho ma quỷ. 전부 주님의 시킨 대로 안 하고 전부 다 성령도 안 받은 게 전부 시험 가서 졸업하고 시험제가 합격해가지고 목사서 받아가 전부 목회니까 전 세계 교회 이렇게 타락치는 것이다 말이에요. Nhưng mà trên thế giới này tất cả các hội thánh đều bị tha hóa. Bởi vì sao? Bởi vì không có Thánh Linh nhưng mà họ vẫn phong chức mục sư, vẫn đi học thần học. Tin Chúa rồi là cho đi học thần học, phải phong chức mục sư hết trong khi không có Thánh Linh. 그 다음에 성령을 보았다고 여러분 성령 충만하면 성경 말씀은 성령의 강도로 기록해놨습니다. Yeah. Kinh thánh của chúng ta được viết bởi sự cảm động, cảm hóa của Thánh Linh. 이 말씀의 권위를 두고 기도하는 성령이 밝게 알게 하는 겁니다. Và chúng ta phải có sự cầu nguyện thì khi chúng ta đọc Thánh Linh Chúa mới bày tỏ cho mình biết lời Chúa này. 성령도 받기 전에 교리만 들어가 가르치고 Chứ còn không nhận lãnh Thánh Linh suốt ngày cứ ngồi dạy về giáo lý. 성령 받기 전에 신학을 가르치고 Không chưa nhận lãnh Thánh Linh mà đã đi học thần học. 예수 제자 되기 전에 신학자를 만들어 놨던다. Và chưa trở thành môn đồ của Chúa Giêsu mà đã sai gửi đi học trường thần học. 교리보다 성경을 먼저 주셨습니다. Chúa ban chúng ta kinh thánh trước giáo lý. 신학교보다 성경을 먼저 주셨습니다. Và Chúa ban chúng ta Thánh Linh trước trường thần học. 예수의 12제자는 성경 위에 예수 말씀에는 아무 교도 그러고 아무 신학교도 가본 적이 없습니다. 12 môn đồ của Chúa Giêsu họ chẳng biết cái gì hết ngoài lời của Chúa Giêsu, họ không có thần học, họ không có giáo lý gì hết á. 예수 말씀만 듣고 Họ chỉ có nghe lời Chúa dạy. 성령 받아 기도해서 성령 받고 Cầu nguyện nhận lãnh Thánh Linh 주님이 시켜 나가서 일했습니다. và đi ra làm việc theo điều Chúa muốn. 주님도 똑같이 요거 구원시키고 전도하러 나갔고 구원시키고 귀신이 떠나갔고 병이 떠나갔고 주님이 하신 일을 그대로 했습니다. Họ làm y hệt những gì Chúa đã làm, đi ra làm chứng đạo, cứu rỗi linh hồn, sau đó sẽ có những phép lạ kèm theo, đuổi quỷ chữa lành. 아멘. 이게 안 되면은 여러분 매달아서 공부하고 의미 없습니다. Nếu mọi người không biết cái này á, mỗi tháng ngồi để học chẳng có tác dụng gì đâu. 나는 주님이 시킨 대로 하리라. Mình là tôi tớ phải làm theo chủ. 지금부터라도 나는 주님이 시킨 대로 하리라. Từ bây giờ hãy quyết tâm làm theo điều Chúa. 지금부터라도 예수의 말씀을 가르치리라. Từ bây giờ tôi quyết tâm là chỉ dạy về lời của Chúa Giêsu, 은혜와 진리를 증가하리라. chỉ làm chứng về ân điển và chân lý thôi. 성령으로 충만하리라. Hãy đầy dạy cho Thánh Linh. 발만도록 성령을 하여 성령의 실수에 취하리라. Hãy được Chúa sử dụng giống như Phao-lô là người đã đầy dạy cho Thánh Linh. 성령에 취하여 예수의 은혜와 진리를 증가하는 주의 종이 되리라. Hãy trở thành những người đệ tớ say trong Thánh Linh và làm chứng về ân điển và chân lý của Chúa. 주님께서 다시 오실 때 내 목회 현장에서 믿음 있는 자가 발견되게 하리라. Và hãy để cho khi Chúa trở lại, Chúa sẽ tìm thấy đức tin ở tại nơi mà chúng ta đã hầu việc Chúa. 우리 주님의 관심을 끄는 교회가 되게 하리라. Hãy trở thành những hội thánh lôi kéo thu hút sự chú ý của Chúa. 여기서 예수의 신부가 나오게 하리라. Hãy làm cho hội thánh của chúng ta có những nàng dâu của Đấng Christ. 주의 종들 말 들어보면 다 알아요. 얘기 들어보면 말을 들어보면 어떤 일에 잡혀 있는지. 주의 종들 말하는 들어보면 네가 어떤 일에 잡혀있는지 다 안다 이 말이에요. Và đây tới Chúa là phải làm sao?
chỉ cần nghe một người nói là mình biết được họ có cái vấn đề gì, có cái đại linh gì. 참 종은 예수 은혜와 진리 위에 말하지 않습니다. Bởi vì người đầy tớ thật á là sẽ chỉ nói về ân điển và chân lý mà thôi. 예수에 미쳐 있습니다. Họ điên cuồng vì Chúa Giêsu. 예수 하신 말씀에 미쳐 있습니다. Họ điên cuồng vì lời Chúa Giêsu. 그 일을 하려고 몸부림치는 겁니다. 그 일을 하려고 몸부림치는 Và họ cố gắng hết sức của mình, đưa cả thân thể của mình để làm việc đó. 아멘. 제가 포함지와 야단친다고 생각하지 마세요. 정말로 내가 나이가 68인데 어릴 때부터 예수 믿었습니다. 저는 전 세계를 다 돌아가면서 늘 밤에 웁니다. 주님 어떻게 다시 오시면 어떻게 될까? Mọi người đừng có nghĩ là tôi đang la rầy hay quở trách mọi người nha. Tại vì tôi tin Chúa từ nhỏ, bây giờ tôi hơn 60 rồi, tôi đi khắp thế giới rồi. Mà đi đến đâu là lòng tôi đau đớn, khóc lóc tới đó. Nếu mà Chúa trở lại bây giờ làm sao đây? 주님의 교회를 많이 속을 만들어놨습니다. Các hội thánh đang bị ma quỷ nó lừa dối mà không biết. 음부의 권세가 이기지 못해야 되는데 교회가 싸우고 찢고 갈라지고 Hội thánh phải là nơi mà các cửa âm phủ không thắng được hội đó. Nhưng mà bây giờ hội thánh nào cũng chia bè, chia phái, tan rã, cứ rã ra rồi rã vô. 교회는 벌써 끝없이 성령 부활 기도 끝없이 성령 주기도 기도해야 됩니다. Hội thánh cần phải cầu nguyện, cứ tiếp tục cầu nguyện đầy dạy thánh linh, đổ đầy thánh linh. 하늘 임합니다. Thì nước Đức Chúa Trời sẽ hiện đến. 세상 나라 세상에 소리치는 나라입니다. Chúng ta sẽ được biệt riêng với thế giới, với vương quốc thế gian. 그게 주님의 교회입니다. Đó mới là hội thánh của Chúa. 아멘. 지금 전문가들은 말하고 있습니다. 지금은 AI 시대입니다. Tôi nhắc lại, thời đại này là thời đại AI. 앞으로 3년만 되면 AGI 시대 온답니다. Dạ, vài năm nữa thôi là sẽ có AGI. AGI. Còn hơn AI nữa. 제너럴 일반적인. 그러니까 인간의 지능을 기계를 통해서 실현하는 게 AI입니다. Có nghĩa là AI là gì? Dùng cái trí tuệ của con người bỏ vào trong máy móc để nó làm việc. 그게 이제 회사에서 가정에서 모든 부분에 일반화, 제너럴 AGI 시대 온다. Dạ, bây giờ nó sẽ áp dụng đem cái công nghệ đó ứng dụng vào mỗi gia đình, mỗi công ty và nó sẽ trở thành AGI. 마지막 적그리스도가 완전히 세계를 장악할 때는 ASI 시대 온다. Dạ, và đến cái thời mà Antichrist xuất hiện và lũng đoạn thế giới này sẽ là AGSI. Super, theo chữ super là chữ S, chữ siêu. 그 기가 인간을 지배하는 겁니다. Và lúc đó là hoàn toàn cái máy đó nó sẽ kiểm soát con người. 인간이 기계를 만들었으나 기계가 인간을 통제하는 시대입니다. Con người mình tạo ra máy móc để rồi đến một lúc máy móc nó sẽ cai trị con người mình. 그때는 온 인류가 그 기계에 의해서 움직이게 되어 있습니다. Lúc đó tất cả nhân loại sẽ phải dịch chuyển theo cái máy đó. 그게 그 기계의 말 듣지만 먹고 살 수가 없어. Nếu mà mình không nghe theo cái máy đó, không làm theo cái máy đó là mình không sống được. 그게 마지막 때다 이 말이에요. Đó sẽ là thời kỳ cuối cùng. 그 기계는 말을 합니다. Và cái máy đó nó biết nói. 그래서 요한계시에 말하는 짐승입니다. Cho nên ở trong cái Khải Huyền mô tả con thú biết nói. 그 말하는 짐승은 ASI입니다. Dạ, con thú biết nói đó là ASI. 정신 바짝 차려서 성도를 가르쳐야 됩니다. Cho nên hãy tỉnh táo trong việc dạy dỗ các tín đồ của mình. 아멘. 시간이 있으니까 천사에 대해서 조금 더 신학교에서 천사에서 많이 안 들었죠. 천사에 조금 공부하겠습니다. Dạ, còn lại chút thời gian tôi sẽ nói về chủ đề mà trong trường hợp học ông có nói là thiên sứ. Nói thêm chút nữa về thiên sứ. 여기서 사도행전 5장 17절에서 25절을 보면요. Chúng ta xem trong công vụ các sứ đồ đoạn 5 câu 17. 베드로와 사도들이 이 복음을 전하다 오게 갇혔습니다. Lúc đó là Phi-e-rơ một tụi các sứ đồ họ đang giảng về Chúa thì ông bị nhốt ở trong tù. 그런데 주의 밤에 주의 사자가 천사입니다. 천사가 옥문을 열고 끌어냈습니다. Thì cái thánh ghi lại trong câu 19 đó là một thiên sứ của Chúa mở cửa tù cho các sứ đồ ra. 그다음 사도행전 12장 7절에서 12절 보면요. Trong đoạn 12 câu 7, tiếp tục là công vụ đoạn 12 câu 7. 거기는 베드로가 또 옥에 갇혔습니다. Lúc này Phi-e-rơ lại bị nhốt trong tù. 그때는 천사가 사람처럼 와가지고 베드로 옆구리 콕 일로
Lúc đó thì thiên sứ của Chúa cũng đến nhưng mà đá vô chân của Phi-e-rơ. 그 일날가 숟가락이 쭈르륵 발목 잡고 쭈르륵 풀렸습니다. Và mà khi đó thì xiềng xích ở tay ở chân của ông là tháo rồi hết. 옥문이 스를 열렸습니다. Và cửa tù mở rồi hết. 그 지킬 사람들은 안 보입니다. Và không thấy ai, mấy người lính gác đóng tiêu hết rồi. 그래서 바깥까지 천사가 사람처럼 안내해 줬습니다. Thì bắt đầu là có một thiên sứ nhưng mà giống như con người vậy đó, hướng dẫn Phi-e-rơ đi ra. 그 옥문을 나오고 나니까 천사가 사라졌습니다. Nhưng mà sau khi mà Phi-e-rơ ra khỏi cái nhà ngục rồi thì thiên sứ nó biến mất. 천사에 대해서 신학교에서 잘 가르쳐 줍니까? Ở trong cái trường thần học có nói gì về thiên sứ không ta? 나는 7개 신학을 가봤는데 천사에서 못 들어봤어. Tôi từng học thử ở 7 cái trường thần học, không có chỗ nào dạy cái môn thiên sứ. 예수 말씀은 들을수록 몸이 가벼운데 머리가 가벼운데 짐이 가벼운데 예수 말씀은 Dạ. Chúa Giêsu nói là khi mà mình nghe lời của Chúa đó thì thân thể của mình, tâm linh của mình, đầu óc của mình đều sẽ nhẹ nhàng. 인간들이 가르치는 신앙은 들을수록 머리가 무거워지고. Nhưng mà mọi người có để ý là mình học thần học của con người nói là mình nhức đầu không? 여러분 예수님 말씀에서 내 짐은 가볍다 내게 와서 배하라. Bởi vì Chúa nói rồi là hãy đến cùng ta, hãy giao gánh nặng cho ta để các 내 짐은 가볍다 내게 와서 배우라. vì gánh của ta là nhẹ nhàng, ách của ta là yên nghỉ. 마귀는 그거 가지 마라. Ma quỷ nó nói mình đừng đi chỗ đó, 예수 시키는 하지 마라. đừng có làm theo lời Chúa Giêsu bảo. 이리 오너라. Qua chỗ này nè, 내가 가르치는 걸 가르쳐라. để ta dạy ra cái điều này nè. 마틴 루터가 천주교 신부였습니다. Martin Luther, ông là một linh mục của Công giáo. 아, 마틴 루터가 대단 이 믿음으로 구원받아서 대단한 사역이 있냐. Dạ, ông được công nhận là một người vô cùng vĩ đại bởi vì ông tìm ra được cái chân lý là được cứu bởi đức tin. 맞습니까? 신부로서 예수 믿고 구원받아서가 대단한 사람입니다. Dạ, đương nhiên là tuyệt vời, tại ông là một linh mục và trong thời đó mà ông nhận được cái chân lý đó là quá tuyệt vời. 그러나 루터는 뭡니까? 유대인들이 예수를 죽였다. 이렇게 늘 주장했습니다. Nhưng mà Luther có một cái, đó là ông luôn khẳng định rằng người Do Thái giết Chúa Giêsu. 그래서 히틀러가 유대인을 하서도 유럽에서 큰 반감이 없었던 것은 유대인들이 예수를 죽였다. 유대인들이 예수를 죽였다. 그래서 가톨릭 뭐 전부 다 유대인들이 예수에 대해서 유대인이랑 반감을 했기 때문에. Cho nên mọi người nhớ ông Hitler không? Cái ông mà đã tàn sát dân Do Thái không hề khoan nhượng đó. Ông lấy cái cớ là gì? Cái mấy người này họ nói rằng người Do Thái giết Chúa Giêsu, bây giờ tôi giết người Do Thái. 유대인들이 예수 죽였습니까? 예수는 우리 죄 때문에 죽을 권리와 살 권리 가지고 죽으시고 부활했습니다. Dạ, có phải người Do Thái giết Chúa Giêsu không ạ? Chúa chết vì Chúa có quyền làm cái điều đó. Chúa chết để Chúa sống lại để chuộc tội cho chúng ta. 빌라도는 그 쓰임받은 자입니다. 빌라도는 Phi-lát chỉ là một người nằm ở trong kế hoạch, được sử dụng trong kế hoạch của Đức Chúa Trời thôi. 그래서 늘 신앙고백을 하지. 신앙고백 빌라도에게 고난받아 죽었고 빌라도에게 고난받아 죽고. Dạ, nhưng mà trong cái bài tuyên xưng đức tin thì nói gì ạ? Ngài chịu thương khó dưới tay Pôn-sơ Phi-lát. 유대인 빌라도 때문에 유대인이 예수를 죽였고 유대인이 예수 죽고 이렇게 돼요. Dạ, và thứ nói là người Do Thái giết Chúa Giêsu, người Do Thái giết Chúa Giêsu. 우리 죄 때문에 죽었고 우리 죄 때문에 죽었고 그렇게. Nhưng mà chúng ta phải xác nhận một điều khác, Chúa chết vì tội lỗi của chúng ta, Chúa chết vì tội lỗi của chúng ta. 신앙고백 시크하고 자기 죄를 깨닫지 못한 자가 많다고 해요. 우리 죄 때문에 예수가 죽고 그 죽는데 빌라도는 심한 자입니다. Có rất là nhiều người đọc cái bài tuyên xưng đức tin cho đã rồi không nhận biết tội lỗi của mình. 아멘. 우리 죄 때문에 그분은 고난 받으시고 우리 병 때문에 지치게 받으시고 전부 우리의 질고를 그분이 감당하시고 우리의 질고를 감당했죠. 무슨 유대인에 의해서 고난 받아 죽었습니까? Ngài chịu khổ nạn là vì chúng ta, Ngài chịu đòn roi là vì bệnh tật của chúng ta, những lần roi Ngài mang để chúng ta được lành bệnh, những cái ách Ngài mang để chúng ta được nhẹ nhàng. Chứ ở đó mà người Do Thái đổ lỗi cho người Do Thái làm gì? Vì chúng ta nè. 아멘. 시편 104편 4절에 보면은 Thi Thiên 104 câu 4. 바람을 자기 사슬로 잡고 불꽃으로 자기 사야지. 그러니까 곧 천사 여기도 천사는 바람으로 불꽃으로 활동한다라고 말씀해 주고 Trong 있습니다. câu này cũng mô tả là thiên sứ hoạt động giống như gió vậy.
그러나 이스라엘 백성들이 애굽을 탈출할 때 불기둥과 구름기둥의 인도도 받고 결국은 홍해바다를 건너서 탈출했습니다. Cho nên dân Israel khi họ thoát ra khỏi xứ Ai Cập là họ có sự dẫn dắt của trụ mây, trụ lửa và họ băng qua biển đỏ để họ được cứu. 그런데 민수기 20장 15절에서 16절 보니까 Nhưng mà ở trong Dân Số Ký đoạn 20, 우리가 여호와께 부르짖었더니 우리 소리를 들으시고 천사를 보내사 우리를 애굽에서 인도해 thì 내셨나이다. ở trong đó có một cái lời xưng nhận rằng chúng ta đã kêu cầu với Đức Chúa Trời và Ngài đã lắng nghe chúng ta và Ngài đã sai thiên sứ của Ngài đến dẫn dắt chúng ta. 아멘. 천사가 하나님의 모든 일들은 천사의 능력 있는 천사를 통해서 일하신다 그 말이에요. Dạ, tức là Đức Chúa Trời Ngài sử dụng thiên sứ như một trợ thủ đắc lực của Ngài để thực hiện mọi việc. 성경이 있습니다. 성경이 있습니다. Ở trong Kinh Thánh có đó. 시편 103편 20절에서 21절에 보면요. Thi Thiên 103 능력이 있어 여호와의 말씀을 행하며 그의 말씀의 소리를 듣는 여호와의 천사들이여. một số điểm. 시편 103편 20절에서 Câu 21절. 20, hỡi các thiên sứ của Đức Giê-hô-va là các đấng có sức lực làm theo mạng lệnh của Ngài. 능력이 있어서 하나님의 말씀한 대로 이것들이 다 이루어낸다 그렇게 말합니다. Dạ, có nghĩa là các thiên sứ họ có năng lực làm theo lời của Chúa cho nên họ có thể làm được những chuyện này. 하나님의 모든 뜻을 행하는 천사들이여 그렇게 말하고 있는 Có 거예요. nghĩa là các thiên sứ là những người là những sự tồn tại có khả năng làm theo lời Chúa. 그래서 성령이 내게 임하시면 권능 하나님의 능력이 임하시고 Nó cũng giống đồng ý nghĩa với cái chuyện là Thánh Linh giáng trên các ngươi để các ngươi nhận được quyền phép. 성령 충만하마 능력의 천사가 온다 그 말입니다. Dạ, khi chúng ta mà đầy dạy Thánh Linh chúng ta cũng sẽ có quyền phép giống như các thiên sứ. 아멘. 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 교회 한 번 전부 다 천사들이 왔다고 성경이 이렇게 말. Dạ, Kinh Thánh có rất là nhiều chỗ nói về thiên sứ. 그럼 천사가 뭐 하는 거냐? 히브리서 1장 14절에 보면은 Hebrew đoạn 1 câu 14. 모든 천사들은 섬기는 영으로 구원받을 상수자에서 구원받은 사람 섬기라고 보내준다는 거야. Các thiên sứ đều là những thần hầu việc Đức Chúa Trời được sai xuống để giúp việc cho những người sẽ hưởng cơ nghiệp cứu rỗi. 하나님의 여러분들 하는 것 같이 그렇지 않습니다. 하나님 일을 여러분들이 하는 것 같지만 그렇지 않다. Dạ, nhưng mà không phải là thiên sứ cũng hầu việc mình giống thiên sứ hầu việc Chúa đâu. 기도하지 않고 열심히 주님 일한다 하는 사람이 있는데 마지막으로 망합니다. Dạ, nếu mà chúng ta không cầu nguyện, không có Thánh Linh mà chúng ta làm công việc Chúa là chẳng có ích gì cả thiên sứ. 쉬지마고 기도해서 성령 충만하마 성령 충만한 만큼 능력의 천사가 위해서 천사들이 일을 한다 그 Mà điều 말입니다. kiện để các thiên sứ hầu việc chúng ta đó là gì? Chúng ta phải cầu nguyện và đầy dạy Đức Thánh Linh và Thánh Linh hành động thông qua chức vụ của chúng ta thì thiên sứ mới được sai lên để thực hiện. 그래서 사도 바울은 이걸 터득하면 그러니까 쉬지 말고 기도하라. Cho nên Phaolô mới nói đi nói lại là cầu nguyện không thôi. 쉬지 말고 성령 구하라 성령 구하라 성령 구하라. Hãy cầu xin Đức Thánh Linh không ngừng nghỉ. 성령 충만하마 권능이 만다 능력의 천사가 된다. Dạ, hãy đầy dạy Đức Thánh Linh, hãy cầu nguyện đầy dạy Thánh Linh để quyền năng của các thiên sứ gặp theo chúng ta. 그 능력의 천사는 하나님의 말씀을 받들어서 그 하나님의 말씀대로 행한다. 그렇게 Khi đó thì những thiên sứ có quyền làm theo mạng lệnh của Chúa, họ sẽ giúp đỡ cho chúng ta. 아멘. 다니엘의 세 친구 사드락과 메삭과 아베누고가 이렇게 분노불에 들어갔습니다. Ba người bạn của Daniel là Sadrach, Meshach và Abednego họ bị quăng vào trong lò lửa. 그래서 느부갓네살이 보니까 세 명이 들어갔는데 하나 더 있는 거야. Thì ông vua ở ngoài này ông nhìn vô mới thấy ủa quăng ba người mà sao bây giờ thấy bốn. 그래서 이 아베누고가 야저 하나는 사람은 됐다 신의 아들 같다. Dạ. Và người ta nói là gì? Cái người còn lại đó không có giống con người mà giống như là con trai của các thần. 머리털 하나 안 끄시고 깨끗이 살았습니다. 머리털 하나 안 깎았어요. Và ba người bước ra khỏi lò lửa chẳng có bị hư hao, còn tóc cũng không còn cháy nữa. 그래서 느부갓네살이 고백합니다. 사드락과 메삭과 아베느고의 하나님을 찬송할지어다. 그가 그의 천사를 보내사. Cho nên khi nói là
ông vua Nebuchadnezzar chính là ông đã xưng nhận rằng ngợi khen Đức Chúa Trời của Sadrach, Mesach và Abednego vì Ngài đã sai thiên sứ của Ngài. 아멘. 주의 종들은 천사가 많아야 돼요. Và đây tới Chúa như chúng ta là phải có nhiều thiên sứ giúp đỡ. 그래서 끝없이 나가서 열심히 일하러 가지 끝없이 성령 나는 못할 수 없습니다. 성령 역사에서 천사들이 일하게 도와주시옵소서. 하나님의 일은 하나님의 영 천사들이 하는 거예요. Mà muốn như vậy thì chúng ta phải hết lòng cầu nguyện, liên tục cầu nguyện đầy dạy thánh linh của Chúa, cầu xin thánh linh của Chúa Ngài sai những thiên sứ đến giúp đỡ chúng ta. 천사를 알면요 교회에서 절대 예수 믿은 사람 무시하지 않습니다. Dạ, nếu mà mình biết về thiên sứ rồi á, không bao giờ mình dám xem thường những này tới Chúa. 왜요? Tại sao? 무시하면 그 천사가 하나님께 보호합니다. 저 사람이 내가 성경 이 사람을 무시했어요. Bởi vì có ai mà xem thường một đầy tới Chúa là thiên sứ hầu việc cái người đầy tớ đó sẽ mét với Chúa liền. Ủa Đức Chúa Trời, cái ông kia ông dám xem thường cái người đầy tớ mà con đang phục vụ nè. Mét liền. 우리는 하나님 아버지 얼굴을 볼 수 없어요. 천사 날마다 아버지 얼굴을 뵙게. Chúng ta không thể thấy Đức Chúa Trời như các thiên sứ thì ngày nào cũng hứng hầu trước mặt Ngài. 마태복음 18장 10절에 Matthew đoạn 18 câu 10. 그 있잖아요. 삼가 이 작은 자 중에 하나도 없어지지 말라. 없어지지 말라. 너에게 말하니 그들의 천사들이 하늘에서 하늘이신 내 아버지 항상 뵌다, 보호한다, 신고한다. Dạ, đó là lời Chúa Giêsu nói là đừng xem thường bất cứ một đứa trẻ nào trong số này, bởi vì những thiên sứ hầu việc chúng nó mỗi ngày ứng hầu trước mặt Đức Chúa Trời. 여러분들 기도합니다. 기도. Chúng ta cầu nguyện. 기도를 하나님께 전달합니다. 누가 전달합니까? Nhưng mà mình có biết ai đem cái lời cầu nguyện của mình chuyển lên cho Chúa không? 나라들이 모기 같은 거 하늘 올 가져갑니까? Moki à? Có phải con muỗi không? Con muỗi nó nghe mình cầu nguyện cái nó bay lên nói với Chúa không? 계시록 8장 3절에서 4절에 보면은 Khải Huyền đoạn 8 câu 3 câu 4. 다른 한 천사가 와서 성도의 기도와 합하여 보호자 금제단에 들자 벌써 보호자 하늘 보호자에 우리 기도를 항아리에 담아가지고 가져가는 거예요. Một vị thiên sứ khác đến đứng bên bàn thờ cầm lư hương vàng để dâng trên bàn thờ lời cầu nguyện của mọi thánh đồ. 그러니까 천사는 항상 천사는 구원받으면 하나님의 천사가 옵니다. 하나 천사를 보내줍니다. 천사는 항상 그릇 들고 옆에 있습니다. Cho nên là khi mà mình tin Chúa rồi á, là các thiên sứ của Chúa bắt đầu là Chúa sai một thiên sứ Chúa xuống ha, lúc nào cũng đứng cầm cái bình đứng kế bên mình. 기도하면 기도를 하다가 Cứ mà mình cầu nguyện một cái là cái lời cầu nguyện của mình nó nằm ở trong cái bình này và xong thiên sứ bưng lên đưa cho Chúa. 어떤 천사는 얼마나 계속 기도하니까 Dạ, có những người mà cầu nguyện nhiều á là cái người thiên sứ nó bận lắm, thiên sứ bay lên bay xuống bay lên bay xuống. 어떤 천사는 기도를 안 하게 기다리다가 Còn những người không cầu nguyện, dạ, những người không cầu nguyện thì cái người thiên sứ nó đứng chờ bài ngủ gục luôn tại không có cầu nguyện. 그래서 교회에서 주의 종 성도들의 천사가 잡으면요 그건 교회가 무너지는 거예요. 날마다 Dạ, 교회에서 cho nên là các thiên sứ của những hội thánh nào mà càng bận rộn á thì hội thánh nó sẽ càng phấn hơn, còn không hội thánh lụi tàn. Thiên sứ mà rảnh quá là hội thánh lụi tàn. 여러분들이 기도하라고 잡을 때 천사도 같이 잡으면 그걸 알아야 Dạ, 돼요. nếu quý vị có biết vậy là quý vị mà nằm ngủ không chịu cầu nguyện thì thiên sứ nằm kế bên ngủ với mình này tại đâu có gì đâu làm. 어떤 천사는 이걸 지 사명인데 이걸 뭐하니까 우울증이 와가지고 울받았습니다. 우울증. Dạ, có nhiều người đứng đang lễ cầu nguyện giùm tôi đi cho tôi có cái tôi đem về cho Đức Chúa Trời mà ngoài nó cầu nguyện đứng khóc luôn. 제발 한 번 주십시오. 기도 좀 하십시오. Dạ, vậy ăn mài vậy làm ơn đi. Làm ơn cầu nguyện một lời thôi cho tôi có một lời tôi bưng lên cho Chúa với. 이렇게 거짓 천사를 만드나? Dạ, đừng có làm thiên sứ của mình biết là đang mài vậy tội quá à. 그 성경에 담아서 간다. Dạ. 성경에. Phải làm sao cho họ bận rộn chứ, họ đem lên đem xuống đem lên đem xuống. 성도의 기도와 함께 천사로부터 하나님 앞으로 올라가느니라. Dạ, thiên sứ cầm cái lư hương chứa lời cầu nguyện của các thánh đồ và dâng lên trước Ngài. 아멘. 영적 누르고 구원받은 자들 성경으로 보여준 천사 봐봐 우울증이 왔는가 잡을 거 아니었는가? 영적 눈을 뜨고 구원받은 자에게 보내준 천사 신부름꾼 천사
지금 잡으러 앉았는지 우울자에서 울고 앉았는지 쳐다보란 말이겠지. Dạ, chúng ta hãy mở cái đôi mắt thuộc linh của mình lên để mình nhìn thấy được những người tin Chúa hiện nay thiên sứ của họ đang rảnh hay là đang bận. 누가복음 22장 42절에서 44절 보면요. 누가복음 22장 42절 44절 보면은 하나님 아들 예수도 천사의 도움으로 땀방울이 핏방울 되도록 기도했습니다. Dạ, chính Luca ở trong Luca đoạn 21, Luca cũng mô tả rằng khi mà Chúa Giêsu ngài cầu nguyện á thì có những thiên sứ ở bên cạnh giúp đỡ thêm sức cho ngài. 아버지여, 할 수 있는 이 자를 내게서 옮겨 주옵소서. Dạ, xin mà Chúa Giêsu cầu nguyện rằng lạy Cha nếu được xin cất chén này khỏi con. 그러나 내 원대로 마시고 아버지 원대로 없어서. Nhưng mà không phải theo ý con mà là theo ý Cha. 천사가 하늘로부터 예수께 나타나 힘을 줬다. Thì thiên sứ hiện ra và thêm sức cho Chúa Giêsu. 그래서 기도를 계속하는 사람들은요, 천사가 간구하는 영, 기도를 돕는 영, 천사가 와야 기도를 제대로 할 수 있어요. Cho nên là mình muốn cầu nguyện đi nữa mình cũng phải có sự giúp đỡ của thiên sứ, sự thêm sức của thiên sứ là những người có linh kêu cầu. 우리가 스스로 할 수 있는 게 아무것도 없습니다. Tự bản thân mình không có cái gì mà mình tự làm được hết á. 기도로 마음을 다해 중심을 다 하려고 할 때 그 중심 보시고 하나님이 천사를 보내사 예수를 돕듯이 도와야 기도를 힘있게 할 수 있기 때문에. Cầu nguyện cũng phải là Chúa nhìn thấy mình có thật sự khao khát, mình có thật sự muốn cầu nguyện hay không thì Chúa mới sai thiên sứ xuống thêm sức cho mình, giống như đã thêm sức cho Chúa Giêsu thì mình mới cầu nguyện được. 기도를 하는 사람은 계속 충만하게 계속 기도합니다. 왜? 천사가 계속 도와줍니다. 계속 도와줍니다. Dạ, nếu mà người nào mà càng cầu nguyện họ sẽ càng cầu nguyện. Tại vì sao? Tại vì họ càng cầu nguyện thiên sứ càng giúp sức. 기도를 하지 않으면 천사가 할 일이 없습니다. Còn không cầu nguyện thiên sứ không có gì để làm. 저 앉아서 휴식하고 있단 Cho 말이에요. nên là cứ ngồi rung đùi uống cà phê mà thiên sứ rảnh lắm. 그럼 기도가 안 되는 거야. Cho nên là mình mới không cầu nguyện được. 기도만 하려고 눈만 감으면 Chỉ cần là mình không muốn cầu nguyện. 잡님 찾아오셨네 멋이여 이렇게 되는 거야. Dạ, thì mình sẽ đi luôn với giấc ngủ luôn. 잡님이 잠을 자는 그냥 대충 그냥 그런 노래가 없어요. 잡님이 찾아오시면 이래 되는 거야. Dạ. 기가 막힌 거야. 그래서 기도 한번 쉬면요 그만 후회하는 Dạ, 거야. Chúa nói là hai nhắm mắt một chút, chợp mắt một chút. 그래서 그걸 회개해야 되는 거야. Và mình phải ăn năn. 주여 기도하기 하기를 싫은 줄 용서하옵소서. 기도를 도와놓고 천사까지 보내주셨는데 Chúa ơi, 내가 xin tha thứ cho con vì con bị yếu đuối trong sự cầu nguyện. Xin sai thiên sứ thêm sức cho con. 내가 깨어나서 자빠져서 기도를 안 했습니다. Dạ, con lười biếng cho nên con đi ngủ chứ con không cầu nguyện. 그러니까 저러면 천사도 하늘에서 내보다 더 자빠져 자고 있습니다. Cho nên bây giờ thiên sứ của con rảnh quá. 주여 잘못했습니다. Chúa ơi, con sai rồi. Hãy khóc, hãy kêu cầu với Chúa. 그 주님께서 이제 정신 차렸구나. 그래서 다시 천사가 다 기도. Thì khi đó Chúa nói con thật sự tỉnh ra rồi hả, thật sự ăn năn rồi hả, thì Chúa sẽ sai thiên sứ trở lại. 이러면 회개하라고 말만 하니 오늘 누구를 했습니다. Nếu không á là mình không có cầu nguyện. 아이고 또 지난해 하나님 감사를 슬쩍 봤습니다. 아이고 잘못했습니다. Nếu không là những cái lời ăn năn của mình cũng là chỉ là ăn năn bên ngoài thôi. 오늘도 마누라한테 성지를 한번 냈습니다. 아이고 주의 종이 이럴 수 있습니까? Chúa ơi, hôm nay con lại muội nông. Chúa ơi, hôm nay con lại nói lời bậy bạ. 그 회개 아니다. Cái đó không phải ăn năn. 모든 문제는 죄의 근본을 항복시키지 못해서 기도 안에서 문제가 오는 겁니다. Dạ, mình phải dùng cái sự cầu nguyện để mình xử lý gốc rễ của mọi tội lỗi, đó là vấn đề ở bên trong. 죄의 근본 원수막이 이걸 딱 잡지 못해서 그런 결과가 나오는 거예요. Những cái kết quả đó nó lộ ra cái sự phạm tội đó của mình là bởi vì mình không nắm được cái đầu của nguồn gốc của tội lỗi là ma quỷ. 또 이들 어떤 죄를 주었다고 예수 피가 죄를 다 사했습니다. 고백하면 원수막이 귀신임을 정지할 수가 없습니다. Dạ, bây giờ mình chỉ có một cách đó là hãy cầu nguyện và công xưng ra quyền năng của huyết Giêsu và tha thứ tội lỗi cho mình thì mình mới đẩy lùi được cái đó được. 그 다음에 본격적으로 회개합니다. 아버지 기도하기를 용서하소서. 성령 충만하지 못해서 원수들이 이렇게 내 육체를 가지고 장난하고 있습니다. 주여 내가 전부 다 불신앙을 회개입니다. Sau đó thì mình mới chính thức bước vào sự ăn năn được. Ăn năn vì xin lỗi Chúa vì con yếu trong sự cầu nguyện, vì con không đầy dạy Thánh Linh, không trục xuất cái tà linh ác linh ra khỏi đời sống của con được nên con mới phạm tội này.
마태복음 13장 36절에서 39절도 보면요. Matthew đoạn 13 câu 36. 13장 36절 39절도 보면 주수꾼은 천사들이다. 하나님 일하는 자는 천사들이다라고 말하고 있습니다. 그래서 기도를 해서 천사가 많아야 돼. 천사가 주님과 돈이 부족하다 물질을 공급하는 천사가 있고, 아이고 누가 아프다 기도해 줄 때 치료하는 천사가 오고, 전부 다 천사들이 옵니다. 그 다음 영적 전쟁할 때 능력의 천사가 와서 도와줍니다. Có rất là nhiều thiên sứ, mỗi người họ sẽ nhận chịu một trách nhiệm khác nhau. Khi chúng ta cầu nguyện thật sự với Chúa, ai có vấn đề về bệnh tật sẽ có thiên sứ giúp đỡ về bạn đó, ai thiếu thốn về vật chất sẽ có thiên sứ giúp đỡ về bạn đó. Trong trận chiến thuộc linh của chúng ta cũng cần có thiên sứ chiến trận để giúp đỡ chiến đấu cho chúng ta. 아멘. 시편 91편 11절 12절도 보면요. 시편 91편 11절 Thi Thiên 12절 91 câu 11 12. 너를 위하여 그의 천사들을 보내가지고 네 모든 길에서 너를 지키게 한다. Vì Ngài sẽ ban lệnh cho thiên sứ Ngài bảo gìn giữ ngươi trong các đường lối ngươi. 아멘. 사도 바울이 전도를 가다가 배가 찬물 위에 가지고 아이고 큰일 났구나, 전부 다 죽게 되었구나. 그럴 때 바울이가 얼마나 기도했겠습니까? 기도하니까 하나님의 사자 어젯밤 내가 숨기는 하나님의 사자가 어젯밤 내 곁에 서서 말하되 바울아 들하지 말라. Khi mà Phaolô trên đường ông đi qua Roma, đi qua La Mã, và cái tàu của ông chuẩn bị chìm rồi, thì trong tối hôm đó ông cầu nguyện rất là dữ dội, bởi vì tất cả đều bị nguy hiểm đến tính mạng mà khi đó Phaolô ông nói vậy: hỡi anh em hãy vững lòng, vì tối hôm qua thiên sứ của Đức Chúa Trời đã hiện ra với tôi và nói với tôi là đừng sợ hãi. 아멘. 또 여러분들 다니엘서 6장 22절에 보면요. Daniel đoạn 6 câu 22. 하느님이여 이미 천사를 보내서 사자들의 입을 보내버렸습니다. Đó là trước khi Daniel bị quăng vào hầm sư tử thì Đức Chúa Trời đã sai thiên sứ của Ngài bịt miệng sư tử lại rồi. 할렐루야. 열왕기하 19장 35절에 Các vua nhì đoạn 19 câu 35. 여호와의 사자 천사들 여호와의 사자가 나와서 아수르 진에서 군사 18만 5천 명을 다 죽였다. Là câu chuyện mà đêm hôm đó thiên sứ của Đức Chúa Trời đến trại quân của Assyri và một lần giết chết 185.000 lính Assyri. 하나님의 모든 일은 다 하나님의 영 천사가 하는 겁니다. Đức Chúa Trời Ngài làm mọi việc của Ngài thông qua thiên sứ. 아멘. 예수가 죽고 부활할 때도 양쪽에 천사가 안에서 받들어서 들어갑니다. 마지막 때도 수많은 천군 천사들에게 빰빰빰 하고 주님 목소리. Khi Chúa Giêsu Ngài phục sinh và Ngài thăng thiên, cũng có hai thiên sứ đến và dìu Ngài lên thì về trời. Thì khi mà Chúa trở lại cũng sẽ có cái hàng muôn thiên binh và thiên sứ bồng và bom đến với Chúa. 아멘. 역대하 32장 20절에서 21절도 보면 Sử Ký Gì đoạn 32 câu 20 21. 히스기야 왕이 하늘을 향해서 기도했더니 여호와께서 천사를 보내어 아수르 왕의 진위에서 모든 철을 다 멸했다. Khi mà vua Ezechia bị quân Assyri tấn công, ông cũng cầu nguyện với Chúa và Chúa sai thiên sứ của Ngài xuống và tận diệt quân Assyri. 할렐루야. 어저께 뵙지만 여러분들요 보기마다 갈라졌어요. 출애굽기 14장 21절에 Cái này hồi sáng mình có nói xuống Êm Tô Ký là 14. 모세가 바다 위로 손을 내밀매 여호와께서 큰 동풍이 밤새도록 바닷물을 물러가게 하시니 바다가 마른 땅이 되었다. Xuống Êm Tô Ký đoạn 14 câu 21. Cái này hồi sáng mình nói rồi, Môi sẽ đưa tay ra trên biển đỏ và đêm hôm đó thiên sứ của Đức Chúa Trời thổi gió đến và phân rẽ nước ra như đất khô. 아멘. 전부 다 천사가 활동하는 겁니다. Tất cả mình thấy rất nhiều hoạt động của thiên sứ. 천사가 바람으로 활동하고 불로서도 활동하고 Thiên sứ sẽ hoạt động như gió, như lửa. 시내산에서 불꽃 떨리라고 해서 나타나셔. Giống như trên núi Horeb trong cái bụi ga cháy. 깨달아지십니까? Quý vị có hiểu được không ạ? 아멘. 아멘. 그래서 늘요 기도 안 하면 하나님께서
진노하십니다. Cho nên là Chúa sẽ nổi cơn thịnh nộ với chúng ta để chúng ta học cùng. 구원받는 순간에 주님은 마귀한테 안 뺏기고 예수는 죽음에서 마귀로부터 구해냈습니다. 그래서 다시는 마귀의 손에 들어가지 않도록 하나님 그를 지켜줘 천사까지 보내라 하는데 기도도 안 하고 천사를 놀기면 누구 자기 들고 하나님 얼마나 진노하시겠냐. Những người mà mới tin Chúa đó mình phải cầu nguyện đặc biệt cho họ để rồi họ vừa bị cướp ra khỏi vương quốc của ma quỷ thì họ không phải bị trả lại trong đó, bởi vì nếu họ không cầu nguyện, họ không biết cách cầu nguyện, thiên sứ của họ không làm việc được thì họ sẽ rất là dễ lui đi trong đức tin. 아멘. 사도행전 7장 30도 40년의 참에 천사가 시내산 광야 가시나무 뜰기 불꽃 가운데서 보이고. Có bộ các sứ đồ đoạn 7 câu 30, sau 40 năm thì thiên sứ của Đức Chúa Trời hiện ra trong bụi gai cháy trên núi Sinai. 이 스데반이 대단한 자입니다. 스데반이. Ê-tiên đây trong bài giảng của Ê-tiên là một người rất là giỏi. 전부 그들 하나님이 불꽃 가운데서 나타났다고 해놨는데 스데반은 그게 천사다. 그래서 천사가 같이 불꽃 가운데 나타났다. Tất cả người Do Thái lúc đó đều tin rằng những cái hành động này là của Giê-hô-va Đức Chúa Trời, nhưng mà Ê-tiên lại nhìn thấy rằng đó là Đức Chúa Trời sai thiên sứ của Ngài thực hiện những việc này. 그걸 출애굽기 3장 2절은 여호와를 표현하라. 출애굽기 3장 2절에는 여호와의 사자가 떨기나무 가운데부터 나는 불꽃 안에서 그에게 나타나시리라. Và trong Xuất Ê-tô ký đoạn 3 câu 2 thì nói là gì? Sứ giả của Đức Giê-hô-va, thiên sứ của Đức Giê-hô-va ở trong bụi gai cháy. 그래서 구약의 모든 여호와는 누구야? Cho nên toàn bộ Giê-hô-va ở trong Cựu Ước là xuất hiện với hình hài và là qua ai ạ? 천사입니다. Thiên sứ. 하나님은 영이셔서 아무도 음성을 들을 수고 볼 수도 없는데 구약 때는 여호와라는 이름으로 하나님의 이름 여호와의 이름으로 이스라엘 백성에 나타나서 음성도 들려주고 보여주기도 하고 글을 써가지고 돌판을 전달해 주기도 하고 그렇게 했단 말이야. Đức Chúa Trời là thần, không ai có thể nghe được Ngài, không ai có thể thấy được Ngài, cho nên trong Cựu Ước hoạt động của Đức Giê-hô-va là được các thiên sứ thực hiện. Ngài rẽ biển đỏ, Ngài ở trong bụi gai cháy, Ngài truyền bản đá luật pháp cho Môi-se, tất cả là thiên sứ. 시내산에서 하나님의 여호와 하나님의 음성을 들었다. 하나님의 여호와의 음성을 따고 성경에 나와 있는데 이것 또한 스데반 집사는 사도행전 7장 38절에 어떻게 말하냐. 시내산에서 말하던 그 천사와 Cho nên ở trong Xuất Ê-tô ký thì Môi-se nói là phục truyền luật ký, Môi-se nói là Đức Giê-hô-va phán từ trong ngọn núi, ở trong mây và lửa, nhưng mà ở trong cái bài giảng của Ê-tiên thì ông vẫn nói là gì? Thiên sứ phán, thiên sứ nói. 사도행전 7장 54절 너희는 천사가 전한 율법을 받고도 지키지 않았다. Còn đoạn 7 câu 53 vẫn là bài giảng của Ê-tiên, ông nói là luật pháp bởi các thiên sứ ban cho và các ngươi còn không giữ. 구약의 여호와의 사자는 전부 눈으로 볼 수 있고 들을 수 있고 대화할 수 있다 말할 수 있는 그런 천사라고 Cho 말이야. nên Đức Chúa Trời để mà Ngài có thể hiện ra cho dân sự của Ngài nghe Ngài, thấy Ngài thì tất cả đều là phải sử dụng thiên sứ. 할렐루야. 대상에서 말이야. 출애굽기 15장 10절은 주께서 바람을 일으키시매 바다가 그들을 덮으니 그들이 그 생물에 납까지 정했나이다. 바람을 뜻해서 성경의 역상 전부 다 천사입니다. 바람 불은 전부 다 천사들이 Xuất Ê-tô ký đoạn 15 câu 10 ha. Chúa sai một cơn gió thổi qua nước biển lấp lại và chôn vùi tất cả lính Ai Cập ở dưới biển đỏ. Đó, gió là công tác của thiên sứ. 여러분 요한계시록 22장 8절에서 9절도 보면은 천사가 나타나서 다 인도하고 있습니다. 천사가. Khải Huy đoạn 22 câu 8 câu 9 cũng là hình ảnh các thiên sứ hướng dẫn. 누가복음 1장 19절도 천사가 대답하되 나는 하나님 앞에서 있는 가브리엘이라 직접 나타나서 말하고 합니다. 천사는. Luca đoạn 1 câu 19 cũng là thiên sứ hiện ra. 그래서 또 여러분들요 성경에 보면 다니엘이 막 기도하는데 21일 동안 이 하늘의 공중에 타락한 천사가 이걸 막 방해하니까 타락하자는 천사 미가엘 전쟁하는 천사 루시엘은 음악을 담당하는 천사는 타락해서 마귀가 되었고 가브리엘은 신부라는 천사 타락하자
나타냈습니다. 그래서 가브리엘이 나타나서 네게 마리아의 아들이 있으라 전부심으로 미가엘은 전쟁하는 천사입니다. 그래서 다니엘이 기다린 중간에서 이 마귀의 시기를 막았습니다. 그래서 미가엘 같은 천사가 부으면서 대격돌하는 바람에 기도가 21일 동안 상달되는 시간이 늦었다. Trong Daniel đoạn 10 câu 13, Daniel ông nói là ông thấy được cái hình ảnh đó là cái lời cầu nguyện của ông được Chúa đáp lời. Nhưng mà thiên sứ truyền tin là thiên sứ Gabriel, thiên sứ sa ngã là thiên sứ về âm nhạc, về ngợi khen thờ phượng, nó bị sa ngã là Lucien đó, nó bị sa ngã rồi. Còn thiên sứ truyền tin là Gabriel, khi mà truyền tin như vậy thì ma quỷ nó ngăn cản và phải nhờ đến một thiên sứ chiến đấu là thiên sứ Michael đến để chiến đấu, và cuối cùng là cái sự đáp lời cầu nguyện của Daniel bị trễ 21 ngày. 그 다니엘서 10장 13절 있잖아요. Ở trong Daniel đoạn 10. 아멘. 아멘. 성경은 전부 천사입니다. 천사입니다. Và 천사입니다. trong cái đó có nhiều chỗ nói về công tác của thiên sứ. 그런데 왜 이 전부 천사 얘기인데요. 천사 얘기. 왜 신학교에서 이런 안 가르쳐 주냐 이 말이에요. 그러니까 능력이 없는 거예요. 이 능력 있으면 귀신 마귀가 박살나거든. 그래서 마귀 귀신의 집이 안 쫓겨 남았고 성령 받지 못하게 하고 예수 그것을 모르게 하고 은혜와 진리 가르치지 못하게 하고 천사 모르게 하고 이 짓 하는 거야. 이 짓 하는 거야. Một chủ đề vô cùng quan trọng đó là thiên sứ, nhưng mà các trường thần học họ mới nhắc đến, họ mới nhắc đến thế giới thuộc linh, họ mới nói đến cái việc nhìn thấy thiên sứ, hay là họ mới nói đến công tác của thiên sứ, hay là trục xuất tà linh, hay là đầy dạy thánh linh gì hết đó. 아멘. 계시록 1장 1절도 그러잖아요. 예수 그리스도의 계시가 이런 하나님이 그에게 주사 반드시 속히 일어날 일들을 그 종들에게 보이시려고 그의 천사를 그 종 요한에게 보냈다. Và ngay trong Khải Huyền đoạn 1 câu 1, đây là lời mặc khải của Đức Chúa Giêsu Christ mà Đức Chúa Trời đã đem đến cho dân đầy tớ của Ngài thông qua một thiên sứ. 안식구 첫날에 예수가 죽고 무덤에 갔을 때 예수를 그를 사랑하는 주님을 따르는 여자들이 무덤에 갈까 무덤에 비어있거든. 아이고 우리 주님 어디가 버리나 하니까 문득 찬란한 옷을 입은 두 사람이 곁에 있는데 천사들이더라. 두 사람이 천사 두 Khi 사람. mà cái buổi sáng mà Chúa Giêsu Ngài phục sinh sống lại đó, các những người phụ nữ mà yêu mến Chúa họ đến để họ được sức xác cho Chúa thì họ phát hiện trong phòng mộ không có ai hết, nhưng mà họ không còn Chúa ở trong đó nữa, nhưng họ thấy có hai người mặc áo sáng chói và đó là hai thiên sứ. 두 사람으로 표현하는데 그다음 요한복음 20장 11절에서 20절 보면은 힘옷 입은 두 천사가 예수의 시체이었던 Trong 것을 Luca đoạn 24 thì lại gọi là hai người đó là hai người, nhưng mà trong Giăng đoạn 20 nói rõ đó là hai thiên sứ mặc áo sáng bạc. 그래서 구약 때는 여호와의 사자는 아브라함과 얘기도 할 수 있고 앞에 볼 수도 있고 사람과 나타나서 먹을 수도 있고 이렇게 한 거다 이 말이에요. Cho nên là thiên sứ của Đức Giê-hô-va trong cựu ước á, cho nên Abraham mới thấy được, mới nói chuyện được, mới đãi ăn được. 아멘. 아멘. 주여. 디모데전서 3장 16절도요. 디모데전서 3장 16절 그도다. 디모데전서 3장 16절 Để Timothée nhất đoạn 3 câu 16. 그도다 경건의 비밀이여 그렇지 않다는 여보다 그는 육신으로 예수께서 육신으로 나타난 바 되시고 영으로 의롭다심을 받으시고 천사들에게 보이시고 만국에 전파되시고 세상에서 믿음받 되시고 영광 가운데서 올리워지셨느니라. Mọi người đều cho sự mầu nhiệm của sự tin kính là lớn lắm, đấng đã được tỏ ra trong xác thịt thì đã được Đức Thánh Linh xưng là công bình, được thiên sứ trông thấy, được giảng ra cho dân ngoại, được thiên hạ tin cậy, được cất lên trong sự vinh hiển. 그래서 이제 우리가 어떤 회개에 천사를 하나님이 구원받은 자들을 도와주려고 천사 보내는데 천사가 할 일이 없는 거예요. Cho nên một trong những điều mà chúng ta phải ăn năn ngày hôm nay đó là khi một người tin Chúa, Chúa sẽ sai thiên sứ đến với người đó để giúp đỡ, nhưng mà người đó thiên sứ không có việc để làm. 영혼 구원하기 위해서 전도 현장에 나가면 병자를 고쳐 치료하는 천사도 보내주고 능력이 하는 천사도 보내주고 하고 싶은데 안 하는 거야. Nếu mà mình đi ra mình làm chứng về Chúa, Chúa sẽ rất muốn sai đến cho mình thì thiên sứ mang quyền năng giúp cho mình đuổi quỷ, giúp cho mình chữa lành để đem cái sự cứu rỗi linh hồn. Nhưng vấn đề là mình không ra đi, cho nên Chúa không có sai đi được. 아멘. 이거는 천사 하늘을 돕는 영입니다. 아멘. Đây là mình đang nói về cái sự giúp đỡ, công tác giúp đỡ của thiên sứ. 이보다 더 심각한 것은 우리를 망치는
마귀 귀신에 대해서 Và còn có một chủ đề quan trọng hơn nữa, đó là thế lực của Satan, ma quỷ đang làm cho mình bị phân tâm. 이걸 일단 천사에 대해서 알고 막 기도해서 기도 안 하고 마귀 귀신의 정체를 귀신을 억압해 가지고 얘를 무너지게 할 수 있어요. Còn cái Chúa mà không cầu nguyện với Chúa thì tự động sẽ bị ở dưới sự áp chế của Satan, ma quỷ và bị nó điều khiển. 저는 그렇게 하다 실패한 경험이 있기 때문에 Và bởi vì chính tôi cũng bị như vậy. 일단 할 수 있는 이제 죽게 기도하세요. Và tôi từng bị như vậy và thất bại, cho nên trước hết là hãy hết lòng trong sự cầu nguyện. 기도하면 알기도 전에 귀신이 갑자기 십자고 하고 형제지에 나오고 언제라고 하고 막 귀신이 못 살겠다고 막 몸부림칩니다. Khi mà quý vị cầu nguyện thật sự á, sẽ có quý vị sẽ kinh nghiệm được cái việc đó là tà linh bắt đầu nó khó chịu ở trong người của mình, bởi vì mình cầu nguyện mạnh mẽ và bắt đầu nó sẽ thể hiện ra, và đôi khi mình sẽ bị chóng mặt này nè. 아멘. 아멘. 자연스럽게 정말로 이 AJD 신학교 학생들이 정말 자연스럽게 귀신이 드러나고 조금 성경에 있는 게 아주 보편적인 어떤 상식이 되는 수준이 빨리 와야 됩니다. Tôi mong rằng các sinh viên của AJD tại đây phải nhanh chóng tiếp thu những kiến thức này trở thành những kiến thức rất là quen thuộc với quý vị. 일단은 기도해야 됩니다. Trước hết là phải cầu nguyện. 성령 주어서 천사들의 활동을 통해서 Phải làm cho các thiên sứ hoạt động 악한 영이 있구나. để mình biết được là thì đã có những tà linh, 뭐 더러운 영들이 있구나. có những cái ác linh. 이걸 여러분들 자꾸 경험되어지거든요. Quý vị phải từ từ kinh nghiệm. 그럴 때 그 지식이 그걸 탁 경험하게 잡아주는 거예요. Khi đó quý vị sẽ được giữ vững ở trong cái lời lẽ thật này. 할렐루야. 아멘. 우리 다 해서 기도하고 Chúng ta sẽ cùng nhau đứng lên, chúng ta cầu nguyện và chúng ta sẽ kết thúc buổi ngày hôm nay.